Anh đã dành cả cuộc đời mình vì nước vì dân, nhưng lại bị hãm hại vào lúc cuộc đời đang tươi đẹp nhất. Tên vua nhiếp chính hận anh tới thấu xương nên đã thi hành hình phạt rút xương với anh. Cô gái biết được tin thì lòng đau như cắt nước mắt đầm đìa. Sau đó cô thay một bộ váy màu đỏ và bước lên tòa thành cao nhất. Với khuôn mặt rạng rỡ cô nhảy xuống kết thúc một kiếp người, nguyện sinh tử cùng nhau. Thiên lý rõ ràng, sẽ có ngày người đời sẽ trả lại sự trong sạch cho người cô yêu. Có câu nói, tu 100 năm mới đi chung thuyền, tu ngàn năm mới chung chăn gối. Nhưng 3.000 năm đã trôi qua rồi mà vẫn không thấy bóng dáng của anh đâu. Thời nghi đã đầu thai, cô đang ngồi dựa đầu vào cửa sổ xe ô tô. Cô chưa từng quên tên anh, Châu Sinh Thần, Tiểu Nam Thần Vương. Sân bay Bạch Vân hôm nay không có nhiều người lắm, vậy nên cô hoàn tất các thủ tục khá là nhanh nhẹn. Nhưng lúc đi qua máy kiểm tra an ninh chuông báo động lại không ngừng vang lên. Cô lấy điện thoại di động ra chưa? Tôi lấy ra rồi. Cởi giày cao gót ra trước đi. Được. Thời nghi cởi đôi giày cao gót ra để làm kiểm tra lần nữa. Đúng lúc này cô nhìn thấy bóng lưng của một người mà cô có cảm giác rất quen thuộc, dường như cô với người này đã từng quen biết. Là anh ấy sao? Thời nghi nghĩ thầm trong lòng. Đúng vào lúc Thời nghi đang mặc áo khoác thì người đàn ông mà cô chờ đợi suốt 3.000 năm đã đi lướt qua cô. Anh Châu Sinh Thần, căn cước công dân của anh. Cô quay người lại, nhìn thấy khuôn mặt của anh. 3.000 năm rồi, cuối cùng cô cũng chờ được anh. Dường như thời gian cũng vì cô mà ngừng lại ngay lúc này. Thời nghi nhìn chằm chằm vào anh không rời mắt. Cô vẫn mang theo ký ức của kiếp trước, yêu anh sâu đậm. Nhưng Châu Sinh Thần lại quên hết thảy. Mưa rơi xuống không ngớt, Tây An dường như đã hòa vào làm một với Giang Nam. Những bức tường thành kiên cố 3.000 năm trước được thay thế bằng các tòa nhà cao tầng. Thời nghi ngồi tựa đầu vào cửa sổ xe, nhìn thành Tây Châu sừng sững kiên cố bên ngoài. Cô nhớ lại khung cảnh đau buồn ở kiếp trước. Nếu như không phải nghe nói Châu Sinh Thần đang ở Tây An thì cô sẽ không bao giờ bước vào nơi chứa đầy những ký ức đau lòng này. Lần trước cô đã xin được email của Châu Sinh Thần, nhưng đã nửa năm bọn họ không gặp nhau. Hiểu Dự còn trêu ghẹo cô về mối tình của cô với giáo sư hóa học ở nơi xa xôi kia. Thật ra Thời nghi rất muốn nói với cô ấy, cô đã chờ anh 3.000 năm rồi. Lúc Hiểu Dự đang quay phỏng vấn, Thời nghi ngồi ở một bên, nhìn người đàn ông thật thà ở trước mặt. Cô thầm nghĩ, anh ấy và vợ chắc hẳn rất yêu thương nhau. Phỏng vấn xong cũng tới giờ ăn tối, bọn họ đi tới một quán ăn nhẹ nổi tiếng để nếm thử món ăn đặc sản ở đây. Hiểu Dự hỏi Thời nghi cảm xúc khi xem xong buổi phỏng vấn. Thời nghi suy nghĩ một lát sau đó nói, phần lớn người đời đều có con mắt nông cạn, chỉ thấy được nước da bên ngoài mà chẳng thấy được cốt ở bên trong. Người vợ này rất đặc biệt, trong nháy mắt đã có thể nhìn thấy bản chất của ông ấy rồi. Phần lớn người đời đều có con mắt nông cạn, chỉ thấy được nước da bên ngoài mà chẳng thấy được cốt ở bên trong. Câu này nói rất đúng. Nhưng gương mặt quen thuộc bỗng nhiên xuất hiện ở trước mặt, Thời nghi nhất thời ngơ người. Trùng hợp thật đấy. Thời nghi mang theo ký ức của kiếp trước, nhìn người đàn ông mà mình đã chờ đợi 3.000 năm. Mặc dù anh đã cởi bỏ bộ áo giáp uy phong năm đó, nhưng vẻ đẹp tri thức này vẫn đủ để khiến cô mê mẩn. Châu Sinh Thần ngồi xuống khiến Hiểu Dự há hốc miệng. Hóa ra vị giáo sư hóa học trong truyền thuyết kia lại đẹp trai như vậy. Sau khi giới thiệu bọn họ mới biết, thì ra Châu Sinh Thần không phải họ Châu, mà là họ Châu Sinh. Tên Thần. Nhìn Châu Sinh Thần ngồi ở trước mặt nói chuyện nhẹ nhàng, Hiểu Dự liếc mắt nhìn qua Thời nghi. Mà lúc này, ánh mắt của Thời nghi đã dính chặt trên người anh rồi. Sau đó mấy người bọn họ lại nhắc đến câu nói lúc nãy của Thời nghi, nhưng bọn họ không hiểu được ý của cô là gì. Hiểu Dự bèn giải thích, ý nghĩa của câu này à? Chính là con người bây giờ chỉ nhìn thấy điều kiện bên ngoài của người khác, nào là tiền bạc, xe cộ, nhà cửa và cả ngoại hình nữa, duy chỉ có phẩm chất bên trong là không nhìn thấy. Châu Sinh Thần như có điều gì cần suy nghĩ, nhưng bọn họ nào biết rằng ý của Thời nghi với chữ cốt mang một ý nghĩa khác. Kiếp trước anh là một người đẹp trai nổi tiếng khắp thành, ngay cả nội tâm cũng chẳng có chỗ nào để chê, nhưng anh lại bị người khác hãm hại, phải chịu hình phạt rút xương. Sau đó Thời nghi mặc bộ váy màu đỏ, nguyện sống chết cùng anh. Đúng lúc bọn họ đang nói chuyện rất vui vẻ thì có một anh chàng đẹp trai bước vào. Anh ta vừa thu ô lại vừa trách Châu Sinh Thần không chịu cầm điện thoại di động theo, làm anh ta phải chạy mấy vòng mới tìm thấy chỗ này. Lúc đang nói chuyện anh ta cũng nhận ra Thời nghi, nhưng cũng không kịp chào hỏi đã vội vàng giục Châu Sinh Thần đi. Thời nghi nhìn thấy Châu Sinh Thần sắp rời đi, một người dựa vào ăn nói để kiếm cơm như cô bây giờ lại câm như hến. Cũng may có Hiểu Dự ở đây, cô ấy đã hẹn Châu Sinh Thần đến Thanh Long tự ngắm hoa anh đào. Châu Sinh Thần suy nghĩ sau đó liếc mắt nhìn ra bên ngoài. 2 ngày nay Tây An mưa liên tục, nếu như vài ngày nữa trời không mưa mà mọi người vẫn còn ở đây, chúng ta sẽ hẹn nhau, được chứ? Vậy là hẹn xong được thời gian cho lần gặp mặt tiếp theo, nhưng không biết tại sao cả tuần nay, thời tiết ở Tây An lúc nào cũng mưa, dường như muốn đổ đầy nước cả sông Hoàng Hà. Vì chuyện lớn cả đời của cô bạn thân, Hiểu Dự chắp tay cầu xin ông trời mau mau tạnh mưa. Không ngờ đúng lúc này đột nhiên lại có một tiếng sấm rung trời, giống như đang đáp lại Hiểu Dự vậy. Một đêm không ngủ, Thời nghi cũng đang cầu trời khấn Phật cho trời mau tạnh mưa. Trời vừa tờ mờ sáng, Thời nghi liền nhẹ nhàng ra khỏi giường, còn chưa kịp đánh răng rửa mặt đã ngồi trước máy tính. Cô theo thói quen mở email lên. Lúc 4 giờ 36 phút đi ra khỏi phòng thí nghiệm, trời không mưa. Nếu 11 giờ 30 phút trời vẫn không mưa, vậy thì 12 giờ chúng ta gặp nhau ở Thanh Long tự. Thời nghi vội vàng chạy tới bên cửa sổ, đẩy vách ngăn ra, dường như ông trời đã đáp lại lời cầu nguyện của bọn họ. Hôm nay là một ngày nắng đẹp,
bầu trời trong xanh không một gợn mây. Sau khi kích động đánh thức Hiểu Dự đang ngủ say xong, cô bèn vội vàng đi sửa soạn. Nhìn từ trên cao, Thanh Long Tự đã khác hoàn toàn so với năm xưa. Quãng thời gian 3.000 năm đủ để khiến cho vạn vật thay đổi, nhưng tòa thành cổ vẫn không mất đi vẻ huy hoàng ngày xưa, giống như việc cô vẫn yêu Châu Sinh Thần sâu đậm vậy. Hôm nay Thời Nghi mặc một chiếc áo khoác màu trắng sữa, đứng trước một tòa nhà tráng lệ. Vì để hẹn gặp với Châu Sinh Thần, cô ấy đã đến sớm hơn 20 phút. Giống như có thần giao cách cảm, cô quay đầu nhìn về phía bậc thang, hình ảnh khuôn mặt đã khắc sâu vào tận xương tủy lại xuất hiện trước mắt cô. Thời Nghi mang theo ký ức của kiếp trước, ngắm nhìn thật kỹ khuôn mặt của anh, khuôn mặt Châu Sinh Thần nhẹ nhàng, hòa nhã, vẫn mang vẻ ấm áp giống y như kiếp trước. Bất giác, mặt của cô càng ngày càng đỏ, nhưng trái tim cô lại bình yên đến lạ. Hiểu Dự nhận thấy sự thay đổi của cô, bèn tiến lên trêu ghẹo. Thời Nghi, trúng độc rồi, mặt cậu đỏ hết lên rồi kìa. Đừng nói với mình là do nắng chiếu vào đó. Thời Nghi mang theo những mảnh ký ức của kiếp trước, đối mặt với ánh mắt ấm áp của Châu Sinh Thần ở kiếp này. Mặc dù ký ức của 3.000 năm trước đã không còn rõ ràng nữa, nhưng hình ảnh của anh đã in sâu vào tâm trí cô, ấp ủ trong tim hàng nghìn năm, cuối cùng trở thành một điều cố chấp trong lòng cô cả đời. Từ trên cao nhìn xuống, hoa anh đào ở Thanh Long Tự nở trắng xóa, giống như những bông tuyết bay qua bộ váy đỏ của Thời Nghi năm đó. Khi họ bước vào Thanh Long Tự, hướng dẫn viên giải thích nguồn gốc của những cây hoa anh đào. Vào năm 1986, Thanh Long Tự đã đưa hơn 1.000 gốc cây anh đào vào trồng trong chùa. Có tổng cộng 12 giống cây quý giá khác nhau. 3.000 năm đã trôi qua, Thanh Long Tự ngày nay đã nở đầy hoa anh đào. Thời Nghi muốn ghi âm phần giới thiệu này lại, nhưng sau khi hướng dẫn viên rời đi, cô nghe thử lại bản ghi âm thì chỉ nghe thấy những âm thanh ồn ào không rõ, không hề giống so với trong tưởng tượng của cô. Châu Sinh Thần nhìn ra sự khác thường của cô, vì vậy đã hỏi cô. Thời Nghi rất muốn nói cho anh biết rằng tên của Thanh Long Tự là do cô đặt ra. Nghĩ ra tên cho ngôi chùa chưa? Thanh Long Tự. Thanh Long Tự. Thiên thần chi quý giả, mà quý vu Thanh Long. Tên hay, nhưng bây giờ vẫn chưa đến lúc để nói ra. Mỗi nơi trong thành phố này đều có kỷ niệm của bọn họ. Không biết liệu anh có còn nhớ một nửa Thượng Lâm Phú trong tàng thư các, cũng không biết anh có còn nhớ một tiểu thập nhất đã canh giữ Thượng Lâm Phú chờ anh trở về. Không biết ma xui quỷ khiến thế nào mà cô đột nhiên lại hỏi. Anh đã đi tới tàng thư các chưa? Có tầng tầng các giá gỗ, còn vô số sách hay nữa. Nhưng Châu Sinh Thần đã không còn nhớ gì cả. Bây giờ nơi mà anh thường xuyên tới cũng có giá gỗ, nhưng bên trên lại bày vô số các loại vật liệu hóa học nguy hiểm không dễ để chạm vào. Thời Nghi nghiêm túc nghe từng chút chuyện của anh trong kiếp này. Khuôn mặt mà cô đã chờ đợi suốt 3.000 năm vẫn tràn đầy ấm áp như vậy. Thời Nghi mải ngắm nhìn anh, ngay cả khi cành cây sắp đụng vào đầu mà cô vẫn không biết. Châu Sinh Thần giống hệt như ở kiếp trước, không muốn để cô bị thương một chút nào. Khung cảnh đẹp đẽ vẫn luôn ngắn ngủi, cảm giác như còn chưa được mấy phút mà bọn họ đã đi dạo được khắp các nơi trong ngôi chùa. Châu Sinh Thần dường như cũng có chút không nỡ rời đi. Cô có rảnh không? Có, cả ngày đều rảnh cả. Thời Nghi không muốn rời xa anh một chút nào. Bọn họ đi đến một quán trà rất giản dị, không khí ở đây rất trong lành. Bọn họ ngồi xuống nói chuyện về sở thích của nhau. Hóa ra Châu Sinh Thần thích xem Tầm Tần Ký, hơn nữa còn xem nó tận 79 lần. Có lẽ nằm mơ anh cũng không ngờ rằng mình chính là người trong vở kịch đó. Cứ như vậy mấy người bọn họ ngồi nói chuyện cả buổi chiều, cuối cùng vẫn phải đến lúc nói lời tạm biệt. Chúng tôi đi xe buýt. À, chúng tôi đi taxi. Tuy rằng không nỡ nhưng cũng không thể không rời đi. Thời Nghi buồn như mất đi sổ gạo, bởi vì khi Châu Sinh Thần rời đi mà anh cũng không thèm xin số điện thoại của cô. Cách nhau một con đường, nhưng cô vẫn có thể nhìn thấy Châu Sinh Thần đang đứng đợi xe buýt trong đám đông. Mặc dù giờ cao điểm rất khó để bắt xe, nhưng cô lại không hề thấy phiền. Thời Nghi nhìn Châu Sinh Thần bước lên xe buýt, biến mất hoàn toàn trên đường phố, nhưng từ đầu đến cuối, anh không hề quay đầu nhìn lại lấy một lần. 3.000 năm trôi qua đã có rất nhiều thứ thay đổi, nhưng Thời Nghi vẫn mang theo những chấp niệm sâu sắc. Cô không muốn quên đi những ký ức đau thương kia. Bởi vậy cho dù có đau khổ đến mấy cô cũng chỉ có thể một mình nếm chịu. Tôi muốn hóa thân thành một cây cầu đá, phơi nắng, phơi gió, chịu mưa 500 năm. Châu Sinh Thần, ta tới gả cho chàng đây. Đó là tình yêu khắc cốt ghi tâm và sự bất lực đau đớn thấu xương. Cách 3.000 năm, hôm nay cô lại đi tới bên dưới chân thành. Những ký ức của kiếp trước ùn ùn trở lại. Nếu không phải Hiểu Dự quay lại gọi cô, thì chắc cô đã mãi chìm đắm trong vô vàn những ký ức năm xưa. Đã đến ngày du lịch cuối cùng, Thời Nghi lại bắt đầu bận rộn trở lại. Lúc cô đi in tài liệu, quầy lễ tân đã đưa cho cô một túi hồ sơ, nói là đồ Châu Sinh Thần gửi tặng cô. Tên anh ấy là Châu Sinh Thần. Đưa đến lúc nào vậy? Vừa lúc nãy thôi, anh ấy cũng vừa mới rời đi. Cảm ơn. Cô đuổi theo ra ngoài ngay lập tức, nhưng chẳng còn nhìn thấy bóng dáng Châu Sinh Thần đâu nữa. Sau khi trở về phòng, cô bèn ngồi xem cuốn sách Châu Sinh Thần tặng cho mình. Chỉ là một cuốn sách hướng dẫn du lịch ở Tây An, nhưng bên trên anh đã viết rất nhiều các ghi chú bổ sung. Nhìn thấy chữ viết tay của anh,
Thời nghi lại nhớ lại hồi ở tàng thư các, nhớ tới nửa bài Thượng Lâm Phú kia, cô không nén được nỗi nhớ của mình, cũng không kìm được lòng mình nên đã nhắn tin xin số điện thoại của phòng thí nghiệm. Chưa được bao lâu anh đã trả lời lại, chỉ là một chuỗi các con số đơn giản. Thời nghi lập tức gọi điện tới. Xin chào, tôi muốn tìm, lấy được sách rồi hả? Đây là câu nói đầu tiên của Châu Sinh Thần. Hai người bọn họ cũng chỉ nói chuyện vài câu đơn giản, chỉ là Thời nghi muốn nghe lại giọng nói quen thuộc này. Cho đến khi anh nói anh phải làm việc, Thời nghi mới giật mình tỉnh ra, cô muốn gặp lại anh một lần nữa. Tôi vẫn luôn tò mò viện nghiên cứu trông như thế nào. Vậy nên, có thể dẫn tôi đi tham quan được không? Viện nghiên cứu thực ra khô khan lắm. Đây có được xem là lời từ chối không? Thời nghi có chút thất vọng. Vẫn may, tên đầu đất này cuối cùng đã đồng ý lời đề nghị của cô. Cô ghi lại địa chỉ, sau đó vội vàng đi tới chỗ của anh. Vừa mới đến cổng viện nghiên cứu, người quản lý đã gọi điện thoại tới, giục cô tình hình công việc, còn hỏi cô về tiêu chuẩn chọn người yêu. Đúng vào lúc đó Châu Sinh Thần đi ra. Mặc dù kiếp này anh không còn vẻ uy phong của kiếp trước nữa, nhưng đôi kính cận lại làm cho anh trông mới mẻ và đẹp trai hơn. Thời nghi ngơ người nhìn anh, sau đó lại buột miệng nói ra: người mà em thích nhất định phải là giáo sư, hơn nữa còn phải làm về nghiên cứu hóa học cơ. Trong viện nghiên cứu yên tĩnh một cách kỳ lạ, âm thanh phát ra từ đôi giày cao gót của Thời nghi nghe có chút không quen tai. Châu Sinh Thần hỏi cô cảm thấy phòng thí nghiệm như thế nào. Thời nghi chỉ trả lời rằng cô thích không khí ở đây, nhưng thật ra Thời nghi chỉ là thích bầu không khí khi có anh mà thôi. Đúng lúc này một cậu sinh viên chạy tới, nhìn thấy Thời nghi cậu liền bảo thầy giáo mời cô ăn cơm cùng. Châu Sinh Thần cảm thấy có chút không thích hợp lắm nên đã hỏi ý kiến của Thời nghi. Thời nghi không giỏi xã giao, nhưng vì Châu Sinh Thần nên cô đã không ngần ngại mà đồng ý. Bữa ăn này có nhiều người tới hơn cô nghĩ. Cũng may Châu Sinh Thần và cô ngồi kế bên nhau, chuyện này cũng giúp cô yên tâm hơn. Nhân lúc Châu Sinh Thần đi thanh toán, cô sinh viên ngồi bên cạnh liền hỏi chuyện cô. Cô Thời nghi, cô có phải là bạn gái của thầy ấy không? À, không phải đâu. Này, đừng nói lung tung. Tôi nghe nói thầy Châu Sinh có vợ chưa cưới rồi. Anh có vợ chưa cưới rồi? Lời nói này giống như dội cho cô một gáo nước lạnh. Kiếp trước cô bị hứa hôn từ lúc còn trong bụng mẹ. Kiếp này Châu Sinh Thần lại có hôn ước trước. Nghĩ tới kết cục của kiếp trước, Thời nghi cố đè nén lại cảm xúc trong lòng. Tôi còn có chút việc, đi trước nhé. Thời nghi đứng dậy chuẩn bị rời đi. Châu Sinh Thần cũng đi theo tiễn cô về. 3000 năm luân hồi cũng chỉ đổi lấy một màn bi kịch lặp lại. Thời nghi ngồi trong xe nhìn lồng đèn màu đỏ ngoài đường, giống y hệt như kiếp trước. Hai người bọn họ không ai nói gì cả. Kiếp trước anh cũng đưa cô về như này. Mãi đến khi chuẩn bị rời đi, Châu Sinh Thần mới gọi cô lại. Kiếp này may mà anh đã có thêm dũng khí trong chuyện yêu đương. Gần đây tôi có ý định kết hôn, nhưng lại không có ai để kết hôn cùng. Thời nghi nghe xong liền nở một nụ cười. Hóa ra cô không đến trễ. Lúc cô đi đến cửa khách sạn, cuối cùng cũng bỏ đi được sự e dè của kiếp trước. Cô dừng lại, quay đầu bước về hướng Châu Sinh Thần. Châu Sinh Thần cũng vẫn đứng tại chỗ. Anh có tin vào chuyện kiếp trước và kiếp này không? Kiếp trước chúng ta có duyên quen biết nhau. Châu Sinh Thần có chút kinh ngạc, nhưng lại nhìn thấy Thời nghi rất nghiêm túc. Mặc dù anh không tin vào thần học, nhưng nếu như kết quả chuyện của bọn họ đủ tốt, vậy thì anh sẽ chấp nhận rằng đó là sự thật. Thời nghi xem chỉ tay cho anh hỏi Thời nghi nhìn thấy cái gì. Thời nghi nói với anh rằng cô đã nhìn thấy quá khứ của anh. Châu Sinh Thần lại ngạc nhiên lần nữa. Thời nghi cũng không biết nên bắt đầu nói từ đâu, cuối cùng lại nói là mình chỉ là đùa thôi. Cô buông tay anh ra. Châu Sinh Thần lại nói với Thời nghi, tôi tin những gì cô nói. Hai người quen biết nhau đều sẽ có duyên phận nhân quả. Một nhà nghiên cứu khoa học như anh lại tin vào chuyện tâm linh. Thời nghi lúng túng mỉm cười. Lúc chuẩn bị rời đi, Châu Sinh Thần liền xin số điện thoại của cô. Thời nghi nghĩ rằng mình đã nghe nhầm nên đơ người ra không biết nói gì. Châu Sinh Thần thấy vậy cho rằng cô không tiện cho, đang định nói không sao, nhưng Thời nghi lại ngắt lời anh. Sao cô lại có thể không tiện cho được chứ? Thời nghi cuống quý đi tìm giấy bút, nhưng Châu Sinh Thần lại bảo cô cứ đọc, anh nhớ được. 1314 1152 099. Trở về phòng, Hiểu Dự nói với Thời nghi, Châu Sinh Thần nói có ý định kết hôn nhưng lại không có đối tượng. Đây là chuyện rõ ràng rồi còn gì. Tuy rằng ngoài miệng Thời nghi nói không tin, nhưng nụ cười trên mặt đã bán đứng chính cô. Chuyến đi du lịch tới Tây An đã kết thúc, bọn họ trở về Thượng Hải. Nhưng đã mấy ngày trôi qua mà Châu Sinh Thần vẫn chưa gọi điện thoại cho cô lần nào. Anh quên số điện thoại của cô rồi sao? Thời nghi nghĩ thầm trong lòng, rồi nhìn vào số điện thoại của viện nghiên cứu. Sau khi đấu tranh tư tưởng xong, Thời nghi bèn quyết định gọi điện thoại tới. Alo, xin chào. Chào anh, tôi tìm Châu Sinh Thần. Thầy Châu Sinh sao? Thầy ấy vừa đi rồi, vừa rời khỏi Tây An xong. Hóa ra tình yêu mà cô vẫn luôn mong chờ lại chỉ là thứ tình yêu xuất phát từ một mình cô, còn Châu Sinh Thần vẫn không từ mà biệt. Từng giọt nước mưa hắt vào cửa kính trong suốt, lăn xuống như những giọt nước mắt. Thời nghi nhớ lại tàng thư các, đoạn Thượng Lâm Phú mà anh chưa viết xong. Nữ nhân tài sắc, nam nhân say đắm, tâm đầu ý hợp, hai lòng cùng ưa. Bây giờ anh ấy thì mắt liếc hồn siêu, mà cô lại tâm thần mê mẩn. Cô cho anh số điện thoại, nhưng cuối cùng cũng chẳng có cuộc điện thoại nào gọi đến. Có lẽ tình cảm này chỉ xuất phát từ một mình cô mà thôi. Chỉ có bận rộn làm việc mới có thể giúp cô quên đi được anh. Thời nghi làm việc tới tận 12 giờ 27 phút, vừa mới làm xong việc, lúc cô đang chuẩn bị đi ăn cơm, trợ lý lại nói với cô rằng
Cô có tận 9 cuộc gọi nhỡ liền, ai lại không ngủ vào ban đêm giống như mình nhỉ? Thời nghi đi lên sân thượng, lấy điện thoại ra gọi lại cho số vừa nãy. Alo, xin chào, cho hỏi là ai vậy ạ? Là tôi đây, Châu Sinh Thần. Nếu cô tiện, thì có muốn ăn khuya cùng tôi không? Thời nghi ngây cả người, mặc dù đêm ở Thượng Hải hơi lạnh, nhưng mặt cô lại nóng bừng cả lên. Cô nương, điện hạ trở về rồi. Bất kể kiếp trước hay kiếp này, sự trở lại của anh vẫn luôn là kỳ vọng lớn nhất của Thời nghi. Thời nghi vẫn y hệt như ở kiếp trước, háo hức chạy về phía anh. Chỉ là kiếp này Châu Sinh Thần đã kịp đỡ lấy cô. Nhìn thấy quần áo của anh, Thời nghi có chút ngạc nhiên. Anh mặc một bộ vest màu xanh nhạt, thắt cà vạt đen. Nó đã hoàn toàn làm đảo lộn ấn tượng của cô về anh. Nên dùng từ nào để mô tả đây? Đẹp trai, tao nhã, dịu dàng mà bốc đồng, phong độ người người nhưng cũng có chút khoa trương. Lúc này, Thời nghi không tìm ra được từ ngữ nào thích hợp để miêu tả được những gì trong lòng cô. Nhìn thấy chiếc xe của Châu Sinh Thần, cô lại sốc thêm lần nữa. Đãi ngộ của viện nghiên cứu cao như thế này sao? Không chỉ được cho chiếc xe sang trọng như này, mà còn có tài xế đưa đi đón về tận nơi. Trong xe yên tĩnh tới mức đáng sợ. Thời nghi liếc mắt nhìn Châu Sinh Thần một cái, hình như anh hơi lo lắng. Suy đi tính lại, Thời nghi bèn mở miệng trước. Anh vừa đi gặp người quan trọng à? À, một vài trưởng bối. Châu Sinh Thần vẫn giống như kiếp trước, mặc dù kiến thức uyên bác nhưng lại không hề giỏi ăn nói. Sau khi trả lời xong, bầu không khí lại trở nên lúng túng. Đúng thật là một người kỳ lạ, may mắn thay mình lại không ghét anh ấy. Đây là lần đầu tiên họ ăn cơm một mình cùng nhau, bầu không khí lãng mạn cũng dần dần lan tỏa tới từng lỗ chân lông. Nhưng khi bọn họ nói về sở thích của mình, lại làm cho Thời nghi cực kỳ ngại ngùng. Tôi thích sưu tầm hàng thêu Ngô Ca. Nhưng Ngô Ca có rất nhiều ca khúc ướt át và bài thơ bí mật về trốn khuê phòng mà. Thời nghi lúng túng mỉm cười, cô sợ cuộc nói chuyện sẽ đi vào ngõ cụt, bèn chuyển chủ đề nói chuyện sang lĩnh vực hóa học của anh. Nói tới chuyên môn của mình, Châu Sinh Thần cũng nói chuyện nhiều hơn. Bữa tối đầu tiên của bọn họ kết thúc lúc 2 giờ 31 phút sáng, nhưng họ không buồn ngủ. Hai người đi dạo quanh tiểu khu 1314 bước, sau đó lưu luyến không nỡ tiễn Thời nghi đến dưới lầu. Lúc sắp đi, Châu Sinh Thần nói với Thời nghi, 3 tháng tới đây, tôi sẽ thường đi lại giữa Thượng Hải và Trấn Giang. Trấn Giang? Sao vậy? À, quê của tôi là ở Trấn Giang. Thật đúng là trùng hợp, quê của bọn họ lại ở cùng một nơi, lại đến lúc phải tạm biệt. Nhưng lần này Thời nghi nở một nụ cười đầy mãn nguyện. Mặc dù luân hồi cũng khiến ký ức của cô bị phai nhạt đi phần nào, nhưng cô dám chắc chắn, tại mỗi một thời điểm, mỗi một nơi đã đi qua, đều sẽ có cùng một khung cảnh giống nhau. Tiết Thanh Minh, Thời nghi cùng gia đình trở về Trấn Giang. Đây cũng là nơi mà cô và Châu Sinh Thần sinh ra, cũng sẽ là nơi tình yêu của họ được tiếp tục trong kiếp này. Người mà bạn yêu nhất sắp đính hôn, bạn sẽ nói gì với anh ấy? Thời nghi tới thành phố của anh, mỗi một nơi dường như đều có thể cảm thấy hơi thở của anh, nhưng cuộc điện thoại của Châu Sinh Thần lại khiến cô cảm thấy thất vọng. Alo, alo, là tôi biết. Bây giờ tôi cần phải đính hôn với một người. Lời nói bất ngờ của Châu Sinh Thần khiến Thời nghi không kịp chuẩn bị, hóa ra tất cả những gì bọn họ nói đều là sự thật. Cô Thời nghi, cô có phải là bạn gái của thầy ấy không? Đừng nói lung tung, tôi nghe nói thầy Châu Sinh đã có vợ chưa cưới rồi. Anh ấy thực sự là có vợ chưa cưới rồi, vậy sao lại còn muốn dây dưa với mình? Thời nghi nghẹn lời, đôi mắt cũng mờ dần. Châu Sinh Thần thấy cô không nói gì tận 13 giây thì bèn mở lời phá vỡ sự yên tĩnh này. Nghe thấy tiếng Châu Sinh Thần, Thời nghi mới sực tỉnh, kiếp này bọn họ có duyên mà không có phận, còn gì nữa để nói nữa chứ. Cảm ơn anh đã gọi điện tới thông báo cho tôi biết. Chúc anh hạnh phúc. Cô còn đang buồn tới gần chết, lời nói tiếp theo của Châu Sinh Thần lại làm cho cô quên cả việc thở. Cô hiểu lầm ý của tôi rồi, ý của tôi là cô có đồng ý đính hôn với tôi không? Khoảnh khắc này thực sự giống như một giấc mơ vậy. Anh bẻ cua gắt như này thực sự khiến cô không biết phải làm như thế nào. Cô ấy đã chờ anh 3.000 năm, lúc này rốt cuộc cũng được tọa nguyện rồi. Nhưng chuyện này lại có chút không chân thật, dù sao kiếp này bọn họ chỉ mới gặp mặt được 3 lần, lại thêm 14 giây im lặng như tờ. Anh nói là tất cả những gì tôi nói đều là sự thật. Mặc dù Châu Sinh Thần không còn ký ức gì của kiếp trước, nhưng có lẽ là do ước định kiếp trước nên anh vẫn còn yêu cô. Nếu kiếp này nhất định phải cưới vợ, anh hy vọng người đó chính là Thời nghi. Không ai có thể cảm nhận được tâm trạng của Thời nghi vào lúc này, thậm chí cả một câu cô cũng chẳng thể thốt ra được. Hoặc có lẽ chỉ có con gấu nhỏ trên tay mới biết cô yêu anh sâu đậm đến nhường nào. Rất lâu sau cô mới bình tĩnh trở lại, hít một hơi thật sâu, sau đó nói ra 3 chữ: em đồng ý. Châu Sinh Thần, ta tới gả cho chàng đây. Nếu có kiếp sau, đổi lại là chàng cưới ta trước nhé. Lời thề của kiếp trước cô đã chờ đợi tận 3.000 năm, cuối cùng bây giờ cũng thành hiện thực rồi. Ngày hôm sau, Châu Sinh Thần dùng hành động để chứng minh tầm quan trọng của Thời nghi đối với anh. Lần này bọn họ không đi tới nhà của Thời nghi, mà là tới nhà chú và thím của cô, cho nên Châu Sinh Thần đã sắp xếp, chuẩn bị rất nhiều quà tặng khác nhau, từ tất cả các loại bình hoa quý báu kỳ lạ, tới các loại đồ trang trí cổ xưa đều có đầy đủ. Châu Sinh Thần còn tặng cho cả cô em họ một mặt dây chuyền bằng ngọc, màu xanh hình quả đào. Như này vừa là tôn trọng bố mẹ của Thời nghi, vừa để cho chú thím không làm khó dễ được mình.
Mặt khác là để chứng minh tầm quan trọng của Thời Nghi đối với anh, mấy món quà tặng vài chục triệu cũng làm cho thím tôn trọng anh hơn. Bà ấy kéo Thời Nghi vào phòng, hỏi cô nên chuẩn bị gì cho bữa ăn, đặt một bàn tiệc liệu có đơn giản quá hay không. Chuyện này làm cho Thời Nghi giờ khóc giờ cười. Bọn con không ăn cơm ở nhà ạ, mẹ anh ấy muốn mời con đi ăn. Lúc này người thím mới yên tâm được một chút. Châu Sinh Thần đang ngồi trong phòng khách, vì không thể ở lại ăn trưa mà liên tục nói xin lỗi. Mãi cho đến khi Thời Nghi kéo anh đi mới phá vỡ được bầu không khí ngượng ngùng đó. Lần đầu tiên gặp mẹ chồng, cô hy vọng sẽ để cho bà một ấn tượng tốt. Cũng bởi vì cô cực kỳ trân trọng mối tình đầy gian truân này, cô muốn nhờ Châu Sinh Thần góp ý về trang phục cô nên mặc. Nhưng Châu Sinh Thần đã chuẩn bị xong hết cho cô rồi. Thợ may được gọi đến đang chuẩn bị đồ cho Thời Nghi. Khi Thời Nghi thay quần áo xong bước ra, tất cả mọi người đều ngơ người, nên dùng từ ngữ nào để miêu tả đây? Vẻ đẹp yêu kiều nghiêng nước nghiêng thành, khiến cho Hoa Nhường Nguyệt thẹn. Sau khi chuẩn bị xong, hai người bọn họ liền đi tới gặp mẹ chồng, nhưng ông trời dường như không thích để cho chuyện tình duyên của bọn họ được suôn sẻ. Những lúc như này sẽ luôn có mấy người ẩm ẩm ương ương xuất hiện. Người mẹ chồng đã hẹn cô tới nhà ăn cơm bây giờ lại quay ngoắt thái độ. Mấy ngày nay là Tết Thanh Minh cũng là Tết Hàn thực, không mở lửa để nấu thức ăn, vậy nên không mời cô ở lại ăn cơm nữa. Đuổi khách kiểu này cũng khéo thật đấy. Thời Nghi có chút hoảng hốt, nhưng may mà vẫn còn có anh ở đây. Châu Sinh Thần lạnh mặt, nắm lấy tay Thời Nghi kéo cô rời khỏi đây. Bọn họ đi tới một nhà hàng. Châu Sinh Thần giải thích thái độ của mẹ với Thời Nghi, cũng thể hiện cho cô thấy sự nghiêm túc của anh trong mối quan hệ này. Kiếp này tuy rằng anh có chút ngờ nghệch, nhưng lại có thêm ít nhiều dũng khí trong chuyện tình yêu. Nhưng trong mắt Thời Nghi, cô không hề để tâm đến mấy chuyện đó. Trong lòng cô chỉ có Châu Sinh Thần mà thôi. Rất nhanh bọn họ lại bắt đầu thế giới ngọt ngào của hai người. Những cô gái mà trước đây mẹ giới thiệu cho anh trông như thế nào vậy? Nếu như có thể làm cho em cảm thấy vui vẻ, anh có thể xem xét chuyện để em xem. Châu Sinh Thần bảo tài xế lấy một album ảnh ra, nhưng lúc Thời Nghi mở ra xem lại phát hiện đó chỉ là một cuốn thực đơn, ngoài ra còn có một con rùa rất lớn ở trên đó. Kiếp này anh đã ít trang nghiêm hơn, nhưng lại lãng mạn hơn. Bất luận kiếp trước hay kiếp này, Thời Nghi vẫn yêu anh nhiều như thế. Lại đến thời gian phải tạm biệt nhau, như thường lệ, họ đậu xe ở một nơi rất xa, sau đó đi bộ 1314 bước để tiễn Thời Nghi về nhà. Bởi vì có một dự án đầu tư nên 15 ngày tới Châu Sinh Thần sẽ rất bận, anh dự định sau đó sẽ đến Thượng Hải để bàn bạc chi tiết về chuyện đính hôn. Thời Nghi vừa mong đợi, lại vừa lo lắng sẽ ảnh hưởng đến tình cảm của anh và mẹ. Không cần phải cân nhắc tới ý kiến của mẹ anh sao? Về chuyện này, chỉ có ý kiến của một người phụ nữ đáng để bận tâm tới. Đó là em, trở về Thượng Hải. Thời Nghi lại bắt đầu quay cuồng trong đống công việc, tuy rằng không có Châu Sinh Thần ở bên cạnh, nhưng những bữa ăn tối tràn đầy tình yêu của anh dành cho cô chưa bao giờ thiếu cả. Đồng nghiệp của cô cũng rất ngưỡng mộ. Làm việc tới 11 giờ 28 phút thì đồng hồ báo thức của cô bỗng nhiên đổ chuông. Đây là thời gian của cô và Châu Sinh Thần. Thời Nghi đi ra ngoài ban công nghe điện thoại của Châu Sinh Thần. Cô cảm thấy không khí tràn ngập hơi thở của anh. Cuộc trò chuyện cũng chỉ là nói về mấy thứ đơn giản, nhưng cũng đủ để khiến Thời Nghi an tâm. Kiếp trước tuyết có rơi dày bao nhiêu cô cũng sẽ ngồi ở trên nóc nhà chờ tin chiến thắng của anh. Kiếp này cô đã có thể nghe thấy giọng nói của anh qua điện thoại. Châu Sinh Thần vẫn bình an là cô đã cảm thấy rất hạnh phúc rồi. Thời Nghi đi đến cạnh ban công, cô nhìn xuống dưới lầu, mọi thứ bỗng nhiên im lặng. Bóng dáng quen thuộc kia đập vào mắt cô. Đã 13 ngày kể từ lần gặp mặt cuối cùng của bọn họ, nhìn thấy hành động của Thời Nghi là có thể biết trong lòng cô ấy nhớ nhung anh nhiều như thế nào. Tối nay anh có còn đi nữa không? Đi đâu vậy? Có thể là do kiếp trước phải chịu hình phạt róc xương, nên kiếp này nhìn Châu Sinh Thần có vẻ có chút dễ bắt nạt. Anh cầm lấy túi xách từ tay vợ sau đó đeo lên trước bụng. Có thể là do lần đầu tiên đeo túi xách dùng cho con gái, nên tư thế đeo túi của anh làm Thời Nghi suýt chút nữa thì bật cười thành tiếng. Mãi đến khi ngồi vào trong xe, túi xách của Thời Nghi vẫn còn được Châu Sinh Thần đeo ở trước bụng. Một người bạn trai như vậy, làm cho quần chúng ăn dưa hóng chuyện gào rú cả nửa ngày. Quả nhiên đúng là trai thẳng có khác, nhìn khờ thật sự. Anh có muốn vào nhà em ngồi một chút không? Hình như muộn quá rồi. Khoảng 20 phút thôi, tối đa là nửa tiếng. Thời Nghi không khỏi lo lắng về Châu Sinh Thần ở kiếp này. Anh vẫn luôn xem tình cảm của hai người bọn họ như một phương án để nghiên cứu. Việc nghiên cứu như này hình như đã lệch khỏi quỹ đạo rồi. Đây là lần đầu tiên Thời Nghi đưa một người đàn ông về nhà. Thì ra Châu Sinh Thần biết được Thời Nghi đã đoạt được giải thưởng, nên mỗi ngày đã bớt ra 2 tiếng thời gian ngủ để làm việc, nên mới có thể quay lại sớm như này. Nhưng ngồi trong xe mấy tiếng đồng hồ mà không mặc áo khoác, nên hình như anh đã bị cảm lạnh. Nửa tiếng sau Châu Sinh Thần lại phải quay về Trấn Giang. Anh đứng ở dưới lầu dõi theo cửa sổ phòng Thời Nghi. Vị trí đó của tầng 12 là nhà vệ sinh, có vẻ giống với đèn sưởi ấm. Chắc là cô ấy đang tắm. Anh cứ yên lặng chờ đợi như vậy mãi cho đến khi đèn trong phòng tắm tắt, đèn trong phòng ngủ được bật lên, anh mới thu lại ánh mắt đang dõi theo cô, nhìn đồng hồ trên tay mình. 25 phút. Hóa ra cô ấy mất 25 phút để tắm. Ngày hôm sau, Thời Nghi tới một cửa tiệm quần áo, nhưng lại khiến bà chủ gặp chút khó khăn. Quần áo trong cửa hàng của cô lại không có một cái nào có thể làm nổi bật vóc người và khuôn mặt duyên dáng xinh đẹp của Thời Nghi. Cô ấy khuyên Thời Nghi thử một chiếc váy màu đỏ xem sao, nhưng cô ấy hoàn toàn không biết màu đỏ có ý nghĩa như thế nào với Thời Nghi. 3.000 năm trước,
Một chiếc váy đỏ đã nhuộm đỏ cả tuyết mùa đông, kiếp này cô không muốn nhuộm đỏ bất cứ một thứ gì như thế nữa. Lúc này tiếng chuông cửa vang lên, là lễ phục đính hôn mà Châu Sinh Thần gửi tới. Chú Lâm đã đặt ở nhà chúng tôi 6 bộ váy, giao tới địa chỉ ở đây. Đã có 2 bộ làm xong trước rồi nên chúng tôi đưa tới đây trước. Cả 2 bộ đều là màu sắc yêu thích của cô, cũng là màu sắc mà Thời Nghi đã mặc lúc bái sư ở kiếp trước. Hôm lễ trao giải, Thời Nghi đứng ở sau hậu trường đợi tới lượt cô lên. Có lẽ là cô không hề biết, lúc này anh người yêu bình thường không bao giờ lái xe của cô đang vật lộn ở trong bãi đỗ xe. May mà người của nhà Châu Sinh được ban tổ chức đặc biệt coi trọng nên đã đích thân tới tận bãi đỗ xe để đón anh lên. Thời Nghi đứng trên sân khấu mà đầu cứ luôn nghĩ ngợi lung tung, nhưng cô vẫn cố gắng nở nụ cười. Tầm mắt của cô lướt xuống dưới sân khấu, rồi dừng lại ở hàng ghế đầu tiên. Hóa ra anh ở đó. Anh không hề thất hứa, ngồi giữa đám đông bao nhiêu người nhưng anh vẫn rất nổi bật. Ánh mắt anh dịu dàng dõi theo cô trên sân khấu. Anh nghiêng người, từ từ chậm rãi tiến đến trước mặt cô. Cô mở to mắt ngắm nhìn khuôn mặt đẹp trai người người của anh. Cô còn có thể ngửi thấy mùi hương của anh, rất ngọt ngào. Bạn nghĩ anh ấy định làm gì? Anh chỉ muốn mở cửa sổ xe ra cho cô thôi. Hóa ra đàn ông khi có tình yêu chỉ số IQ lại hạ thấp một cách đáng thương như vậy. Cửa sổ có thể được điều khiển ở ghế lái được mà. Nhưng Châu Sinh Thần, một người có chỉ số IQ 190 lại phải với tay sang tới tận ghế ngồi của Thời Nghi để mở cửa sổ xe cho cô. Lúc nói chuyện vừa hay mặt anh đối diện với khuôn mặt của Thời Nghi. Lá liễu không đẹp bằng lông mày của em, nước trong xanh trong hồ mùa thu cũng không trong bằng đôi mắt em. Đúng lúc tôi còn nghĩ rằng sẽ có một cảnh quay thật xuất thần ở đây, thì đạo diễn lại bỏ qua luôn đoạn này. Họ đi đến một tiệm may quần áo, thì ra Châu Sinh Thần muốn làm thêm mấy bộ lễ phục cho Thời Nghi để cô thay đổi. Lúc đo kích cỡ chị gái liên tục cảm thấy tiếc nuối. Số đo tiêu chuẩn của học viện nghệ thuật là chân dài hơn 14 cm so với thân trên, mà số đo của Thời Nghi lại dài hơn số đo tiêu chuẩn 2 cm. Vừa hay chính là đường phân chia vàng. Nhìn thấy Thời Nghi mặc chiếc váy màu xanh nhạt, người đàn ông đứng bên cạnh hỏi: tại sao cô lại chọn chiếc váy này vậy? Bởi vì Thời Nghi rất muốn nói cho ông ấy biết, bởi vì kiếp trước lần đầu tiên gặp Châu Sinh Thần cô đã mặc bộ váy màu này, nhưng ngoại trừ Châu Sinh Thần, ai lại muốn tin chuyện kiếp trước, kiếp này chứ? Cuối cùng cô chỉ mỉm cười nói rằng tôi rất thích màu này. Sau khi đặt may xong quần áo, ánh nắng mặt trời đã khúc xạ một góc 25 độ. Họ lại bắt đầu thế giới tình yêu của hai người. Đợi Thời Nghi quay lại phòng làm việc thay quần áo xong, anh lại tặng cho cô một chiếc đồng hồ đính đá. Cái này không đắt lắm chứ? Không đắt một chút nào. Châu Sinh Thần ngoài miệng thì nói là tiện tay tặng cho cô, nhưng thực ra anh không hề tiện tay chút nào cả. Chiếc đồng hồ đính đá là ngụ ý rằng anh đã hái ngôi sao trên trời xuống để tặng cho em. Ban đêm, thành phố vẫn sáng rực đèn, Châu Sinh Thần lại đứng ở dưới lầu dõi mắt quan sát Thời Nghi. Đèn trong nhà tắm bật rồi lại tắt. Hóa ra anh lại đứng tính toán thời gian tắm của cô. Châu Sinh Thần theo thói quen nhìn thoáng qua đồng hồ đeo tay. Lần này cô ấy tắm mất 38 phút. Vậy nên, thời gian tắm của cô chắc là khoảng từ 25 tới 38 phút. Thời Nghi vốn tưởng rằng Châu Sinh Thần sẽ giống như trước đây, chỉ có thể đến Thượng Hải vào ban đêm, nhưng không nghĩ tới buổi sáng hôm sau khi cô đi thể dục xong về nhà, anh đã ngồi chờ ở dưới tầng rồi. Hóa ra anh muốn ăn sáng cùng với Thời Nghi. Thời Nghi dẫn anh về phòng, sau đó tự tay làm một bát cơm chó giải cho khán giả. Hôm nay sắc mặt Châu Sinh Thần có hơi mệt mỏi, Thời Nghi liền bất giác giơ tay ra muốn sờ thử trán anh. Giống như kiếp trước cô vẫn đưa tay lên vuốt ve sống mũi của anh. Thời Nghi đưa cho anh uống một ít thuốc hạ sốt, sau đó bảo anh ngủ trong phòng ngủ của cô, nhưng Châu Sinh Thần vẫn có chút ngại ngùng. Thời Nghi không nói năng gì đẩy anh vào phòng. Thời Nghi kéo tay anh vào phòng của mình. Lúc Thời Nghi đang dọn dẹp phòng, anh vô tình nhìn thấy một thứ gì đó rồi đứng nhìn nó rất lâu. Hóa ra là một cái váy ngủ 2 giây của cô đang nằm trình hình trước mắt anh. Một người bình thường không bao giờ tiếp xúc thân mật với con gái như anh, vừa nhìn thấy mặt đã đỏ như trái cà chua. Thời Nghi cũng cực kỳ lúng túng, cô nhanh chóng cầm lấy cái váy ngủ dưới ghế rồi giấu luôn nó dưới chăn. Tình yêu của những người có duyên với nhau tận 2 kiếp, ngọt ngào hơn cả sô cô la. Trước đây giữa anh và cô bị ngăn cách bởi mối quan hệ thầy trò, ngăn cách bởi vì cô đã có hôn ước từ ở trong bụng mẹ. Từ khi 7 tuổi cô đã bái anh làm thầy, anh đã dạy cô suốt 10 năm, từ việc chẳng thân quen gì nhau đến khi hiểu nhau hơn bất kỳ ai. Vậy mà cuối cùng anh chỉ để lại cho cô 10 chữ: đời này của thần, không phụ thiên hạ, chỉ phụ thập nhất. May mắn thay, kiếp này anh không còn bỏ lỡ cô nữa. Trước đây đã hẹn là sẽ dẫn em đi xem nhà tân hôn. Nhà tân hôn không chạy được, em cũng sẽ không chạy mất đâu. Hai người bọn họ đi đến nhà tân hôn. So với nhà cũ của gia đình anh mà nói, đây không phải là một đình viện lớn, nhưng ở Thượng Hải, nơi mà mỗi tấc đất là một tấc vàng, thì chỗ này cũng để làm người ta lác mắt rồi. Đây là thư phòng mà anh đã chuẩn bị cho Thời Nghi. Có thể là do Thời Nghi đã từng nhắc tới tàng thư các kiểu cũ, vậy nên cách trang trí ở đây cũng theo hướng cổ xưa, ngay cả ánh sáng cũng cực kỳ giống với nơi bọn họ đã từng đứng luyện chữ. Kiếp này cuối cùng bọn họ cũng có thiệp cưới rồi. Châu Sinh Thần hy vọng Thời Nghi sẽ tự tay chọn ra thiệp cưới. Gia đình anh tôn trọng kiểu phong cách nhà đường, nên sẽ loại bỏ những kiểu không phải chữ nhà đường. Nhan Chân Khanh chết oan. Cũng không may mắn, chữ của Liễu Công Quyền lại cứng nhắc quá, chỉ có loại chữ khải nhỏ viết tay của U Dương Tuân là thích hợp. Chọn kiểu chữ xong, váy cưới cũng được đưa đến nơi. Có tận hơn 100 bộ váy cưới lồng lộn khác nhau, nhưng Thời Nghi lại chỉ nhìn chúng một bộ váy khá là đơn giản truyền thống. Người đẹp không cần phải trang điểm quá nhiều.
Tối giản mới là lựa chọn đỉnh nhất. Chiếc váy được may đo cẩn thận mặc lên người Thời Nghi, giống như một cô công chúa bước ra từ câu chuyện cổ tích vậy. Nhưng vào lúc này, em trai của Châu Sinh Thần dẫn theo em gái tới chào hỏi, vậy nên họ cùng ăn bữa cơm đầu tiên ở nhà mới. Trong bữa ăn bọn họ đã trò chuyện về quá khứ ở kiếp này của Châu Sinh Thần. Anh trai tôi là một thiên tài có chỉ số IQ 190, năm 17 tuổi, anh ấy đã học đại học, 19 tuổi đã lấy được bằng tiến sĩ. Kiếp trước, 14 tuổi anh đã bắt đầu chiến đấu ở chiến trường, nếu như không phải chịu hình phạt róc xương. Kiếp này có khi anh còn có thể phá vỡ kỷ lục Guinness lấy bằng tiến sĩ năm 15 tuổi. Sau khi khách rời đi, Thời Nghi ngồi trong thư phòng, cô nhìn chữ trên tấm thẻ gỗ đến ngẩn người. Hư mi liên quyên, vi đệ miên mạc, sắc thụ hồn dự, tâm du ư chắc. Đây là bài thơ cô vẫn chưa viết xong ở kiếp trước. Những ký ức đau đớn kia là cơn ác mộng đã đeo bám cô bao lâu nay. Cũng may ông trời thương xót để bọn họ được gặp lại nhau trong kiếp này. Muộn rồi mà em còn chưa đi nghỉ à? Cái này là anh viết à? À, là lúc không có việc gì nên anh viết. Đây là lần đầu tiên Thời Nghi đến nhà bạn trai ăn cơm. Các trưởng bối đều ở nhà nhưng không ai chịu lộ mặt. May mà Châu Sinh Thần luôn ở bên cạnh cô. Tuổi tác xấp xỉ nên cũng không cần câu nệ quá nhiều. Ngay khi bọn họ đang cười nói vui vẻ thì quản gia đi đến. Cái đó, vở kịch cuối cùng tối nay. Mọi người đều đi, còn nói Thời Nghi tiểu thư đường xá xa xôi đến đây cần nghỉ ngơi hơn, nên không cần phải đi. Quan hệ mẹ chồng nàng dâu là chủ đề vĩnh cửu của văn hóa châu Á. Mặc dù Thời Nghi sớm đã chuẩn bị tâm lý, nhưng nghĩ đến cảnh tượng ngược tâm ở kiếp trước, kiếp này lại không nhận được sự chúc phúc từ mẹ chồng, Thời Nghi cũng có chút nghẹn ngào. Nhưng điều khiến cô lo lắng hơn là, thực ra chuyện mà mình lo lắng nhất là mình sắp phải sống cùng anh ấy rồi. Ngay tối ngày mai, các cậu có hiểu không? Đêm này cô đã phải đợi đến 3.000 năm. Người giúp việc dọn phòng cho hai người xong lập tức rời đi. Vốn tưởng rằng thế giới chỉ có hai người sẽ vô cùng xấu hổ, nhưng Châu Sinh Thần, tên này không biết nắm bắt bầu không khí gì hết. Vậy, em nghỉ trước đi. Anh sẽ sang phòng bên cạnh. Hả? Anh ngủ ở đó? Hả? À, hai từ đơn giản, nhưng cách một chiếc màn hình người ta vẫn có thể cảm nhận được sự mất mát của cô. Đang lúc Thời Nghi chuẩn bị tắm rửa, Châu Sinh Thần cứ như ngộ ra điều gì đó. Anh gọi điện cho cô chỉ để nói một câu chúc ngủ ngon. Nếu như người ta đã không chịu đến chỗ mình thì mình đành phải chủ động vậy. Tại sao cách có một bức tường mà anh còn gọi điện cho em làm gì? Buổi tối anh có tiện gặp mặt không? À, anh sợ làm phiền em. Mở cửa ra đi. Tưởng là mọi chuyện sẽ tốt đẹp, nhưng vẫn xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Chú, bên đó có chút chuyện nên gọi chú qua đó. Bất kể kiếp trước hay kiếp này, tình yêu của họ luôn gặp phải rất nhiều trở ngại. Ở một môi trường mới, không có anh bên cạnh thực sự cô rất khó ngủ. Nhất là tiếng ồn ào bên ngoài càng làm cô cảm thấy bất an. Cô muốn đi ra ngoài để hít thở không khí nhưng lại bị chặn lại. Đừng ra ngoài, mẹ cậu ấy coi trọng mặt mũi. Chuyện tối nay là chuyện xấu trong nhà. Nếu như bị cô nhìn thấy, chắc chắn bà ấy sẽ không vui đâu. Chúng ta không ra ngoài, không nhìn thấy nên cứ coi như không biết gì đi. Cái nhà này lớn đến nỗi khiến người ta phải ngưỡng mộ, nhưng thị phi cũng nhiều đến mức khiến người ta chán ghét. Thời Nghi đi đến phòng của Châu Sinh Thần. Cảm nhận mùi hương của anh khiến cô có cảm giác như anh đang ở bên cạnh, giống như đang ở Nam Thần Vương phủ khi xưa vậy. Đêm nay Thời Nghi ngủ vô cùng ngon giấc. Khi ngủ dậy, Châu Sinh Thần đã chuẩn bị bữa sáng cho cô. Kiếp trước ngày nào cô cũng vẽ hoa sen, chỉ bởi vì cô coi anh như một đóa sen. Cô chưa bao giờ hy vọng rằng cô có thể gả cho anh, chỉ nguyện làm đóa sen nhỏ bên cạnh, âm thầm dõi theo anh. Còn kiếp này cô đã sắp được gả cho anh, còn được ăn bánh hoa sen do chính tay anh tạo hình. Có lẽ điều tiếc nuối duy nhất đó là bài thơ mà cô viết ở Tàng Thư Lâu. Anh trai em nói chị muốn đến đây lâu lắm rồi. Đây là chỗ nào? Tàng Thư Lâu. Anh nói chị từng hỏi anh chuyện liên quan đến Tàng Thư Lâu, vì vậy anh ấy đoán chị sẽ thích chỗ này. Tàng Thư Lâu của Nặc Đại mỗi ngày đều có người quét dọn, vì vậy sẽ không có bất kỳ hạt bụi nào. Bởi vì Châu Sinh Thần dị ứng với bụi và phấn hoa. Văn Hạnh còn trêu ghẹo nói, sau này chị với anh ấy mà cãi nhau thì chị cứ cho anh ấy ngửi mùi hoa, anh ấy sẽ bị nổi mụn đỏ đầy người. Nhưng cô ấy làm sao biết được, kiếp trước Châu Sinh Thần chịu hình phạt 3 canh giờ, trên người chỗ nào cũng là vết thương. Cô ấy càng không biết được, anh bị dị ứng với bụi là bởi vì tấm vải trắng đầy bụi bặm phủ lên người anh ở kiếp trước. Tầng 3 Tàng Thư Lâu bày biện đủ loại cổ vật, ngay cả trên tường cũng không có chỗ trống, nhưng duy chỉ có nơi này hình như chính là vì cô mà để lại. Đây là Giang Nam, tòa lầu trong câu chuyện đó, ở mãi Tây Bắc, cách nhau hàng ngàn dặm. Làm sao có thể có Thượng Lâm Phù chứ? Đây là địa điểm lãng mạn nhất, nhưng vừa mới bước lên chân của Thời Nghi đã liên tục run rẩy, bởi vì độ cao là nỗi đau không thể xóa nhòa trong lòng cô. Cũng may Châu Sinh Thần nhìn ra nỗi sợ của cô. Em sao vậy? À, em có chút sợ độ cao, nhưng không nghiêm trọng, có lúc không sao, nhưng hôm nay lại đặc biệt sợ hãi. Thời Nghi cố gắng điều chỉnh nhịp thở của mình. Châu Sinh Thần vươn tay trái ra, nắm lấy tay phải của cô. Chỉ cần Châu Sinh Thần ở bên cạnh cô sẽ quên đi tất cả sợ hãi.
Khi Châu Sinh Thần ôm cô vào lòng, khoảnh khắc đó, tất cả nỗi đau trong kiếp trước của cô đều được xoa dịu, phong cảnh trước mắt cũng không còn trống rỗng như trước nữa. Những ngôi nhà mái xám kéo dài bất tận, cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi xanh tươi mơn mởn, thậm chí còn có thể cảm nhận được gió trời dưới ánh hoàng hôn. Thời nghi quay đầu lại, vừa vặn đối diện với ánh mắt dịu dàng của Châu Sinh Thần. Khoảnh khắc này quả thực nam chính nên trao cho nữ chính một nụ hôn ngọt ngào mới đúng. Thế nhưng, anh, thật ngại quá, em làm phiền hai người rồi. Sự xuất hiện của Vân Hạnh đã xóa sạch bầu không khí lãng mạn. Đây là lần đầu tiên Thời nghi gặp bà ngoại của Châu Sinh Thần. Bà ngoại năm nay đã hơn 100 tuổi. Bà vô cùng yêu thích cô bé Thời nghi này, không chỉ mang kẹo ngon cho Thời nghi ăn, bà còn đem chiếc vòng tay quý giá của mình tặng cho cô. Cái này có lai lịch gì đặc biệt không bà? Chu vi 28 cm, có 18 hạt ngọc lục bảo. Màu hồng khắc hoa là đá tourmaline, ngoài ra còn có hạt san hô và ngọc trai, là đồ cuối nhà Minh đầu nhà Thanh. Hơn nữa vòng ngọc này còn là di vật do mẹ Châu Sinh Thần để lại, thì ra mẹ ruột của Châu Sinh Thần đã qua đời, vì muốn đưa bà về nhà họ Châu, nên ông mới nghe theo gia tộc cưới người vợ hiện tại, và bà ngoại chính là mẹ ruột của mẹ kế anh, còn mẹ ruột anh chỉ là con được nhận nuôi ở nhà bà ngoại. Trước khi về Châu gia, Châu Sinh Thần vẫn luôn ở cùng bà ngoại, mặc dù Thời nghi không hiểu nổi các mối quan hệ phức tạp của gia tộc này, nhưng cô hiểu một điều. Nói như vậy, trong ngôi nhà này không còn người thân nào của anh ấy nữa. Quả nhiên trong mắt người đang yêu, chỉ có một mình người mình yêu mà thôi. Đợi Châu Sinh Thần lo liệu mọi chuyện phía bà ngoại xong, Thời nghi quyết định lái xe đưa anh đi chơi, nhưng Hoa Thơm vốn hay thu hút ong bướm. Đúng lúc Thời nghi mua trái cây thì một tên thiếu gia nhà giàu ở đâu đến bước lên tán tỉnh cô. Thời nghi không cho anh ta cơ hội, nhưng nhìn thấy Châu Sinh Thần ngồi trên ghế lái phụ, hắn ta cho rằng Châu Sinh Thần là một tên đàn ông bám váy đàn bà. Châu Sinh Thần bước xuống xe. Châu Sinh Thần của kiếp này, có lẽ chỉ khi bảo vệ Thời nghi mới có thể nhìn thấy dáng vẻ của Nam Thần Vương năm xưa. Người đàn ông cảm thấy mất hứng nên lái xe rời đi. Chút chuyện nhỏ này đã khiến cho tâm trạng Thời nghi đi xuống rõ rệt. Cô không cho phép bất kỳ ai nói Châu Sinh Thần không tốt. Người ngoài nhìn vào chỉ thấy tình cảm của hai người rất tốt, nhưng không ai biết kiếp trước Châu Sinh Thần chết thảm thế nào. Thời nghi có lời nhưng không thể nói, có thù nhưng không thể báo, phải khoác lên mình chiếc váy cưới với kẻ thù, cuối cùng ôm hận nhảy xuống thành mà chết. Kiếp này cô sẽ không để cho anh phải chịu bất kỳ nỗi nhục nào. Hoàng hôn mùa hè vẫn còn vương chút nắng, chiếc xe chạy băng băng trên con đường núi, nhưng bên trong xe lại yên tĩnh một cách kỳ lạ. Xe đi cả nửa tiếng rồi, sao anh không nói câu nào? Châu Sinh Thần quay đầu sang nhìn cô. Thời nghi lặng lẽ chỉ ghế lái trước. Anh hiểu ý cô, đóng vách ngăn cách âm lại. Thì ra Thời nghi muốn hỏi lúc đính hôn có cần đeo nhẫn không. Đương nhiên là cần rồi. Đeo nhẫn xong, có phải hôn vị hôn thê không? Châu Sinh Thần có chút bất ngờ, trước giờ anh chưa từng nghĩ qua vấn đề này. Thời nghi bảo anh ngồi gần lại một chút. Anh nhắm mắt vào đi, sau Tết Thanh Minh, có vẻ chỗ nào trên người cũng trở nên thiếu nước. Châu Sinh Thần liếm liếm môi, nhìn đôi môi khô khốc của anh. Thời nghi muốn chia sẻ cho anh chút son dưỡng trên môi mình. Châu Sinh Thần nghe lời nhắm hai mắt lại. Thời nghi tiến tới chia sẻ chút son dưỡng trên môi mình cho Châu Sinh Thần. Bầu không khí nóng bỏng khiến chú Lâm cũng cảm thấy ngại ngùng. Đang đoạn hay thì tấm chắn không hiểu phong tình lại phá hỏng bầu không khí. Thật ngại quá, tôi ấn nhầm. Châu Sinh Thần hoảng loạn thuận tay cầm lấy quyển tạp chí, nhìn rất đoan chính nhưng lại cầm ngược. Thấy người yêu mình đáng yêu như vậy, Thời nghi thật sự không nhịn được mà bật cười. Mặt trăng đêm nay rất tròn, chiếu rọi đôi tình nhân đang sóng đôi vô cùng đẹp mắt. Có lẽ vì sự tiếp xúc thân mật ban ngày, nên hiện tại trái tim của họ như được kết nối với nhau, chân bước đều như sinh viên đại học đã được huấn luyện quân sự nửa tháng. Không biết Thời nghi cảm thấy ngọt ngào đến mức nào mà đi vào tận trong phòng rồi còn quên bật đèn. Nhìn cửa sổ phòng cô tối đen như mực, Châu Sinh Thần lo lắng. Anh nhìn đồng hồ, tại sao cô ấy vẫn còn chưa chịu đi tắm nhỉ? Mãi đến khi trong phòng Thời nghi sáng đèn, anh mới nhẹ nhàng thở ra một hơi. Anh ghi nhớ lại thời gian đi tắm của cô. Đêm nay Thời nghi làm cách nào cũng không ngủ được, nhiệt độ của Châu Sinh Thần cứ hiện lên trong đầu cô. Châu Sinh Thần cũng vô cùng lưu luyến dư vị son môi trên môi Thời nghi. Sáng sớm hôm sau, Châu Sinh Thần đi chạy bộ, có vẻ như một đêm trôi qua trái tim anh vẫn chưa thể bình tĩnh lại, nên quyết định dùng phương thức chạy bộ đơn giản để quên đi chuyện ngày hôm qua. Vừa tắm xong, Thời nghi lại đến rủ anh đi chạy bộ buổi sáng, và đương nhiên, vì Thời nghi có phải bỏ mạng anh cũng cam lòng nghe theo. Ế, em cứ ăn trước đi. Sao, em cũng muốn đi chạy cùng à? Không, hai người đi đi. Được, vậy bọn anh đi. Không khí trên núi vào sáng sớm vô cùng dễ chịu, hai người vui vẻ chạy trên đường, gió núi thổi tới trước mặt cũng đặc biệt ngọt ngào. Thế nhưng trời không chiều lòng người, đêm trước ngày đính hôn Châu gia lại xảy ra chuyện, thì ra chị họ ở nhà anh vô tình bị thương, gia đình yêu cầu hủy buổi lễ đính hôn. Thấy Châu Sinh Thần không vui, Thời nghi quyết định đưa anh ra ngoài chơi, đã chờ đợi 2 kiếp rồi, cô hy vọng Châu Sinh Thần không phải chịu sự trói buộc của thế tục nữa. Chuyện ở đời cũng chỉ là một vở kịch, người ở đời, việc gì phải nghiêm túc quá. Châu Sinh Thần, 30 tuổi, không biết có thể hiểu được không, nhưng Thời nghi chỉ muốn nói với anh, mỗi một lần luân hồi của cô đều là vì anh, gạt bỏ những tạp niệm sang một bên, hai người lại đến nơi thoải mái nhất trong Châu gia này. Nụ cười của bà ngoại làm cho hai người vô cùng an tâm. Thời nghi à, tối nay ở lại đây đi.
Vẫn là một ngày mưa, vẫn là một căn phòng, chỉ khác là kiếp trước ở thư viện Long Tàng, Châu Sinh Thần tiễn Thời Nghi về Trung Châu xuất giá. Đêm đó, cả hai người đều không có tâm trí nào mà ngủ, bọn họ đều không thể buông bỏ được miệng lưỡi thế tục. Rõ ràng hai người yêu nhau chỉ cách có một cánh cửa, nhưng lại chẳng thể gặp nhau. Kiếp này ở nhà bà ngoại, mặc dù việc đính hôn đã bị hủy bỏ, nhưng chuyện này không thể ngăn cản cô kết hôn với anh. Châu Sinh Thần đầu đất cứ kiên trì muốn ngủ trên sofa. Vậy em nghỉ ngơi sớm đi. Ngủ ngon. Em. Thời Nghi đã chờ đợi suốt 3.000 năm, sao có thể để anh rút lui như vậy được? Cô nhìn bạn trai mình một cái, sau đó không nói hai lời trực tiếp kéo anh vào phòng. Cô nói như đúng rồi, anh cố ý hủy hoại hình tượng của em. Làm gì có. Anh nói là khiến em giận rồi, thế không phải là đang ám chỉ tính khí em không tốt à? Đây rõ ràng chỉ là một cái cớ, ý định thực sự của cô là muốn bạn trai mình ngủ trên giường. Châu Sinh Thần ngoan ngoãn nằm ở bên cạnh Thời Nghi. Đây là lần đầu tiên anh nằm chung giường với một cô gái, giống như một đứa trẻ làm điều gì đó sai trái. Anh cứ không ngừng bất an, chỉ thấy anh dán người lên trên giường, chứ không dám động đậy lấy một chút. Thời Nghi đắp chăn cho anh xong thì bắt đầu hỏi bóng hỏi gió. Đây là chỗ anh ở lúc còn nhỏ à? Thế, lúc đó anh và bà ngoại mỗi người ngủ một phòng à? Phải, từ lúc còn rất nhỏ, anh đã qua đây ở rồi. Câu trả lời đơn giản ngắn gọn này làm cho Thời Nghi rất buồn bực. Đột nhiên cô ngồi dậy, Châu Sinh Thần sợ tới mức run rẩy vội vàng ngồi dậy theo. Sao em lại ngồi dậy? Em muốn nói chuyện với anh. Nói thế nào cơ? Ngồi nói chứ còn gì nữa. Chỉ số IQ của Châu Sinh Thần quả thật rất cao, nhưng EQ lại thấp đến đáng thương. Cũng may kiếp trước Thời Nghi đã khắc ghi anh vào tận xương tủy, chỉ cần anh ở bên cạnh, cô sẽ vô cùng yên tâm. Bên ngoài trời mưa không ngớt, Châu Sinh Thần sợ Thời Nghi bị lạnh nên định ra đóng cửa sổ lại, nhưng Thời Nghi ngăn anh lại. Cô muốn vừa nghe tiếng mưa vừa ngủ. Hơn nữa, không phải ở đây có chăn với anh rồi sao? Thời Nghi lại nằm xuống, Châu Sinh Thần đắp chăn cho cô cẩn thận, sau đó đưa lưng về phía cô nằm ngoan ngoãn một bên, nhưng Thời Nghi lại muốn nhìn anh ngủ. Châu Sinh Thần xoay người lại, Thời Nghi cảm thấy khoảnh khắc này thật sự vô cùng hạnh phúc len lỏi vào từng tế bào. Đây là điều kiếp trước cô cầu mà không được. Kiếp này, cô đã có thể đường chính hưởng thụ hạnh phúc giản đơn này. Ngày hôm sau, Châu Sinh Thần nhìn Thời Nghi ngủ say, anh lấy một món quà từ trong ngăn kéo ra rồi đặt vào tay cô. Thời Nghi nhìn đồng xu trong tay mình, lúc này cô mới biết bạn trai mình suy nghĩ sâu sắc tới mức nào. Đồng một xu đại diện cho ở bên nhau suốt một đời. 2011 ý chỉ, yêu em, Thời Nghi. Chiêu này sợ là người khác có muốn học cũng không học được. Mới sáng sớm đã nhặt được tiền là một chuyện tốt. Khi Châu Sinh Thần kéo Thời Nghi đến chỗ bà ngoại, thậm chí tôi còn có cảm giác mình nghe được âm thanh của sự hạnh phúc. Hôm nay, đứng trước bà ngoại, anh muốn hỏi em một câu. Anh hỏi đi. Anh muốn đăng ký kết hôn với em trước, sau đó mới tổ chức lễ đính hôn với lễ cưới. Em nghĩ sao? Mọi thứ đến quá đột ngột khiến Thời Nghi không kịp phòng bị, mà Châu Sinh Thần không muốn chờ thêm một khắc nào nữa. Anh sợ xảy ra chuyện ngoài ý muốn sẽ đánh mất Thời Nghi. Thời Nghi vốn tưởng rằng mình sẽ lập tức đồng ý, nhưng giờ phút này tâm tình cô vô cùng phức tạp. Cô cần thời gian để bình tĩnh lại, căng thẳng, phấn khích, kích động và thậm chí là sợ hãi. Tất cả những cảm xúc này trộn lẫn với nhau, khiến cho tinh thần cô có chút bất ổn định. Hạnh phúc này đến quá đột ngột, khiến cho cô không phân biệt được là thực hay là mơ. Chỉ vì Châu Sinh Thần quá đỗi quan trọng với cô, nên mới khiến cô không biết phải làm thế nào. Mà lúc này Châu Sinh Thần cũng hồi hộp đến mức đầu đầy mồ hôi. Cuối cùng Thời Nghi cũng đi ra, cô đưa chìa khóa cho chú Lâm bảo chú đưa cô về nhà lấy sổ hộ khẩu. Khoảnh khắc cánh cửa xe mở ra, tất cả mọi thứ cứ như một giấc mơ. Gió nhẹ thổi mái tóc của cô, bây giờ cô ấy chính là người hạnh phúc nhất. Kiếp trước đau khổ trùng trùng, kiếp này không ai có thể ngăn cản hai người bước vào lễ đường kết hôn. Anh chính là một tên cuồng chiều vợ. Đăng ký kết hôn xong, việc đầu tiên anh làm không phải là vội vàng đi động phòng, mà là đem gia tài của mình tặng cho bà xã. Châu Sinh Thần, sao vậy? Chúng ta thực sự đã kết hôn rồi này. Cuối cùng cũng đợi đến đêm động phòng hoa chúc, nhưng anh lại muốn phân phòng ngủ với vợ. Vậy anh đi ngủ đây. Hả? Cách một màn hình máy tính, tôi lại một lần nữa cảm nhận được sự mất mát của Thời Nghi. Sau khi Châu Sinh Thần đi, Thời Nghi mới phát hiện ra chỗ ngồi của anh còn có một món quà nhỏ nữa. May mà bên trên có một tờ ghi chú bắt mắt. Ngọc lục bảo là nhẫn đính hôn, tôn trọng truyền thống gia đình. Còn nhẫn kim cương màu vàng là nhẫn cưới, phù hợp đeo vào ngày thường. Phương thức tặng nhẫn cũng vô cùng độc đáo, có lẽ cả thế giới cũng chỉ có mình anh mới làm như vậy. Thời Nghi suy nghĩ một lúc lâu, cuối cùng đeo nhẫn kim cương màu vàng lên tay. Châu Sinh Thần, nếu có kiếp sau, đổi lại thành chàng cưới ta trước. Lời thề của kiếp trước cuối cùng cũng đã được thực hiện. Hiện tại, cô muốn ngọt ngào bao nhiêu, anh sẽ cho cô ngọt ngào bấy nhiêu. Trên miệng thì ăn táo đỏ mong sớm ngày sinh được quý tử, trong lòng thì ấm áp lan tràn ra khắp cơ thể, hạnh phúc cũng theo đó mà bao trùm lên khắp không gian. Nhiều năm sau khi nghĩ lại, cô vẫn phải đỏ mặt tía tai, nhưng cuộc hôn nhân này của hai người không hề nhận được lời chúc phúc từ tất cả mọi người. Trên đường đến đền thờ cầu nguyện,
Thời nghi được sắp xếp đi cùng xe với mẹ chồng, kinh hồn bạt vía cả một đường, cuối cùng cũng đến nơi. Cô âm thầm thở phào nhẹ nhõm một hơi, nhưng khi cô sắp xuống xe thì lại bị mẹ chồng giữ lại. Tôi sẽ không thừa nhận mối quan hệ vợ chồng của hai người. Cô suy nghĩ thận trọng một chút cho. Có thể kiên trì ở bên con trai tôi hay không? Mặc dù Thời nghi có chút ngạc nhiên, nhưng cô mang theo trí nhớ của hai kiếp mới tìm được Châu Sinh Thần, làm sao có thể để người khác ngăn cản hai người đến với nhau được. Trên xe nói chuyện gì vậy? Không có gì, em cảm thấy có thể bỏ qua được. Lúc thắp hương, Thời nghi vô cùng chân thành, cô quỳ xuống thảm quỳ chắp hai tay lại, giống y như kiếp trước. Châu Sinh Thần chỉ yên lặng chờ đợi ở cửa đại điện. Sau khi thắp hương xong, anh đưa Thời nghi đến gặp bạn thân mấy đời của gia tộc. Lão Phùng đặc biệt viết tặng Thời nghi mấy chữ của ông ngàn vàng cũng khó mà mua được, món quà được tặng quá mức đột ngột. Thời nghi không có gì để đáp lại ông, cô lặng lẽ hỏi Châu Sinh Thần phải làm thế nào. Châu Sinh Thần bảo Thời nghi trở về Tàng Thư Lâu tìm một món quà để hồi đáp lại ý tốt của lão Phùng. Nhưng Thời nghi muốn tặng đồ của mình chứ không phải đồ của anh, vì vậy cô muốn vẽ một bức tranh để tặng lại ông. Không biết Phùng gia gia có để ý hay không? Ngữ khí của cô vô cùng khách sáo, lão Phùng vừa nghe đã lập tức vui vẻ đồng ý. Thời nghi bước đến trước thư án, nhớ lại những kỷ niệm của kiếp trước. Cô giỏi nhất là vẽ hoa sen, bút pháp của cô mềm mại một cách đáng ngạc nhiên, tầng tầng lớp lớp, không hề dừng lại, giống như đã vẽ hàng trăm ngàn lần rồi vậy. Rất nhanh cô đã hoàn thành bức tranh. Xem xong bức tranh của cô, lão Phùng không ngần ngại hết lời khen ngợi. Em học quốc họa từ ai vậy? Thời nghi chỉ lấy cớ thiên phú hơn người lấp liếm cho qua câu hỏi của anh. Thực ra cô rất muốn nói với anh, cầm kỳ thi họa của mình đều là do anh dạy. Mà một đời, Thời nghi chỉ vẽ mình hoa sen, bởi vì kiếp trước trong lòng cô, Châu Sinh Thần không màng danh lợi, chính là đóa sen trong sạch nhất trên đời. Thế nhưng vì miệng lưỡi thế tục mà cô chỉ có thể giấu anh trong bức tranh, giấu trong hoa sen, giấu trong trái tim mình. Tại sao lại là anh? Tại sao cái gì? Lúc ở sân bay Bạch Vân, tại sao em lại muốn làm quen với anh? Châu Sinh Thần vô cùng tò mò, anh nghĩ đi nghĩ lại vẫn cảm thấy không thể tin được, chỉ vì anh cùng tên với người ở trong câu chuyện kia sao? Lý do này hoàn toàn bất hợp lý. Thời nghi không biết nên nói từ đâu, ký ức kiếp trước mơ hồ hiện lên trong trí nhớ, nhưng cô không thể giải thích câu chuyện đó chính là quá khứ của hai người được, chỉ có thể lấy lý do là vừa gặp đã yêu nói với anh. Lần này anh đi bao lâu? Khoảng 2 tháng. Lâu vậy à? Thời nghi chỉ muốn kiếm chủ đề khác nói chuyện, nhưng không ngờ khi hỏi lại biết được hai người sắp phải xa nhau lâu tới vậy. Bởi vì sau khi hai người đăng ký kết hôn, vẫn còn chưa động phòng hoa chúc. Mặc dù Thời nghi rất không nỡ, nhưng đời người vốn không thể tránh khỏi sự chia ly. May mắn công việc bận rộn đã làm giảm bớt nỗi khổ tương tư của cô. Ngay cả bạn cô cũng thường xuyên hỏi, vừa kết hôn đã phải xa nhau thì có ý nghĩa gì không? Đàn ông ấy luôn phải làm một vài chuyện không liên quan đến danh tiếng và tình yêu. Ngày nào cũng tình tứ âu yếm không hợp với tớ cho lắm. Nhưng dường như cô bạn kia đã hiểu sai ý của cô. Tóm lại là, sự nghiệp vẫn quan trọng hơn đúng không? Giúp tôi chăm sóc gia đình thì mới có thể bảo tôi buông bỏ sự nghiệp của mình. Chớp mắt 2 tháng nữa đã qua, hai người đang nói về chuyện sống chung sau khi Châu Sinh Thần trở về. Thì Châu Sinh Thần lại rủ Thời nghi đi Bất Lai Mai du ngoạn. Đương nhiên Thời nghi vô cùng vui mừng. Trên đường đến sân bay, Tiểu Ngọc liên tục nhắc nhở Thời nghi. Trong tình yêu, người có quyền chủ động mới là thượng đế. Nhưng trong tình yêu, đâu thể phân ai ở trên ai ở dưới được. Trong cơ hội được tiếp xúc có hạn, tớ không có thời gian để tính toán. Tớ phải tranh giành từng giây từng phút được ở bên anh ấy. Máy bay hạ cánh đúng giờ tại Bất Lai Mai. Cuối cùng Thời nghi cũng gặp được người đàn ông mà cô phải tranh giành từng giây từng phút để được ở bên. Nhưng vừa đến khách sạn, Châu Sinh Thần đã tạm biệt Thời nghi. Anh để cô ở lại ký một thỏa thuận dài 132 trang với luật sư. Thì ra Châu Sinh Thần đã thừa kế toàn bộ tài sản của cha mình. Anh muốn đưa tài sản của mình vào tài sản chung sau khi kết hôn. Anh chính là một người cuồng chiều vợ như vậy. Nhưng có một điểm khiến Thời nghi rất không hài lòng, bởi vì đến tận bây giờ, hai người vẫn chưa thực sự làm chuyện mà vợ chồng cần làm. Tối nay bắt đầu sống chung rồi. Nhưng đột nhiên Châu Sinh Thần phải rời đi, làm gián đoạn đi tư tưởng trong lòng Thời nghi. Đợi khi cô mở mắt ra lần nữa đã là 5 giờ sáng ngày hôm sau, nhìn Châu Sinh Thần tựa vào sofa ngủ bù, Thời nghi đau lòng bảo anh lên giường nằm. Em tặng anh hoa, mà anh không thể hiện chút gì à? Đối mặt với ý tứ rõ như ban ngày của Thời nghi, dường như Châu Sinh Thần chẳng hiểu chút gì về chuyện nam nữ, anh ấy không giỏi ăn nói. Đối với sự bất ngờ cô chuẩn bị cho anh cũng không biết nên làm thế nào. Vậy anh lấy gì để hồi đáp em? Thời nghi bật đèn xanh. Nhưng Châu Sinh Thần lại không hiểu phong tình, mãi cho đến khi đã ngủ say, hai người mới ôm nhau theo phản ứng của bản năng. Đây là giấc ngủ ngon nhất trong hai kiếp của hai người. Cô mở mắt ra, người đàn ông cô yêu từ kiếp trước đến kiếp này đang ở trước mắt. Cô không tự chủ được mà vươn tay ra, vuốt ve gương mặt mà mình khắc ghi vào tận xương tủy này. Người có cốt cách mỹ nhân vô cùng hiếm gặp, có những người chỉ có vẻ ngoài chứ bên trong không ra gì. Có những người lại mang tâm hồn đẹp đẽ nhưng vẻ ngoài lại không được bắt mắt. Cô dùng ký ức hai kiếp của mình để yêu anh, còn anh thì đã quên hết. Tâm trạng Thời nghi có chút sa sút. Cho dù người có đẹp đến đâu rồi cũng phải già đi, nhưng Châu Sinh Thần ở trong lòng cô mãi mãi hoàn hảo như vậy. Cuối cùng cô vô cùng nghiêm túc nói với anh. Em có thể nhìn thấy cốt cách mỹ nhân ở anh. Ở đâu vậy? Ở đây. Tướng do tâm sinh.
Con người tốt thì mặt cũng xinh đẹp, có khí phách, mới có cốt cách mỹ nhân. Người có cốt cách mỹ nhân vô cùng hiếm có, khó có ai được toàn vẹn như vậy cả. Cô dùng ký ức sâu đậm của hai kiếp để yêu anh, còn anh thì đã quên hết. Thời nghi đột nhiên ngồi dậy, cô nhớ ra cô vẫn chưa tặng nhẫn cưới cho anh. Cô đưa cho Châu Sinh Thần một chiếc hộp nhỏ, bên trong có 10 chiếc khuy cài áo được đặt gọn gàng ngăn nắp. Có thể các bạn không tin, nhưng mấy cái khuy cài này có giá hơn cả một căn nhà trong huyện thành. Dù được ủng hộ nhưng luôn có một số người không vừa mắt chuyện tình yêu của hai người. Chị Thời Nghi. Cô ngẩng đầu nhìn Châu Văn Xuyên ngồi đối diện. Tôi đã ở Bremen một tuần rồi, tôi luôn muốn được gặp chị. Chưa nghe anh cậu nói bao giờ đấy? Anh không nói cho chị biết à? Vậy chắc là do sợ chị sẽ hiểu lầm. Anh ta ám chỉ một cách vô cùng lộ liễu với Thời Nghi. Câu chuyện của Châu Sinh Thần với bà xã được anh ta kể lại một cách vô cùng thần bí. Nếu như chị muốn biết, có thể đi hỏi anh trai tôi. Nhưng người có được ký ức cả hai kiếp như Thời Nghi rất nhanh đã nhìn thấu kế ly gián của anh ta. Chỉ thấy anh ta để lại một phong thư. Thời Nghi mở phong bì ra, bên trong là chiếc nhẫn mà Châu Sinh Thần làm mất, phía trên còn khắc ngày cưới của hai người. Thời Nghi trả lại nó cho Châu Sinh Thần. Châu Sinh Thần vô cùng thẳng thắn, anh chủ động kể lại quá khứ của mình, nhưng Thời Nghi lại cười mà không nói gì. Bất kể kiếp trước hay kiếp này, Thời Nghi đều tin tưởng anh tuyệt đối. Hơn nữa làm gì có ai ngốc tới mức đem nhẫn có khắc ngày cưới đi tặng cho người khác chứ. Đến Bremen chưa được mấy ngày, cuối cùng Châu Sinh Thần cũng có thời gian cùng cô đi chơi. Nhưng đúng lúc anh đi mua hoa cho cô thì một đám khủng bố từ đâu chạy tới. Thời Nghi bị dọa cho phát hoảng, âm thanh kính vỡ chói tai. Cũng may Châu Sinh Thần đến kịp. Em không sao chứ? Những ký ức một lần nữa xuất hiện trong tâm trí của Thời Nghi. Kiếp trước nàng bị nhốt ở Ung Thành, Châu Sinh Thần cũng dẫn binh tới cứu viện, hai người ôm nhau khóc nức nở. Chẳng lẽ kiếp này cũng sẽ có kết cục như kiếp trước sao? Thời Nghi lại một lần nữa rơi vào ác mộng bất tận, mãi cho đến khi Châu Sinh Thần xuất hiện trong tầm mắt, cô mới hồi lại thần. Anh dùng giọng điệu nhẹ nhàng nhất vỗ về cô, có Châu Sinh Thần ở bên cạnh, khiến cho Thời Nghi từ từ bình ổn trở lại. Nhưng công việc của anh xảy ra một chút vấn đề. Điều đáng tiếc nhất là không thể đưa cô về nước. Tay Châu Sinh Thần đặt sau gáy Thời Nghi ngượng ngùng nhắm mắt lại, khẩn trương chờ đợi nụ hôn của Châu Sinh Thần. Em đang nghĩ cái gì vậy? Tôi nghĩ người mất mát nhất lúc này không phải Thời Nghi, mà là những người đang hóng hớt ở trước màn hình. Tại sao không sấy khô tóc? Anh kéo Thời Nghi còn ngây ngô ở đó vào bếp để sấy tóc cho cô. Tuy rằng kiếp trước sư phụ cũng từng lau tóc cho mình, nhưng lúc này Thời Nghi chỉ muốn nói 3 từ: đồ mọt sách không hiểu phong tình. Thời Nghi chưa từ bỏ ý định, nằm trên giường như có điều suy nghĩ. Nghe thấy tiếng mở cửa, cô lập tức nghiêng người, cố ý đẩy chăn ra để lộ nơi quyến rũ nhất của mình. Nhưng tên mọt sách này lại đắp lại chăn cho cô. Sau khi tắt đèn liền cẩn thận rời khỏi phòng ngủ, lại làm cho mọi người mất công chờ đợi một hồi rồi. Vốn tưởng rằng Châu Sinh Thần khó có thể thông minh lên được, nhưng ngày hôm sau, tên mọt sách này đã thay đổi rất nhiều. Đợi anh quay về, chúng ta sẽ ngủ trong cùng một phòng. Châu Sinh Thần tùy ý nói một câu, suýt nữa thì đưa Thời Nghi bay về 3.000 năm trước. Thời Nghi phải về nước rồi, cô đang thu dọn hành lý. Cố ý lấy một chiếc áo sơ mi của Châu Sinh Thần cho vào trong vali, như vậy khiến cô có cảm giác ông xã luôn ở bên cạnh mình. Gặp gỡ vốn luôn ngắn ngủi, nhưng lần chia tay này lại đặc biệt ngọt ngào. Thời Nghi vừa mới về nước đã khiến cho Châu Sinh Thần cảm nhận được nguy cơ trước nay chưa từng có. Hình như dạo này có người đang theo đuổi em. Vương Ứng Đông à? Anh là thế gia công tử nhà quyền quý, nhưng lại có người dám tư tưởng đến bà xã anh. Nếu có người theo đuổi bà xã cậu, thì cậu sẽ làm gì? Như vậy không phải xong rồi sao? Vì vậy, đêm đó, em trai anh đem vệ sĩ đến chỗ chị dâu. Hãy theo dõi tình hình ở đây. Vâng. Sau khi sắp xếp xong xuôi mọi thứ, tiểu nhân liền dính lấy Thời Nghi như hình với bóng. Nếu như không phải Mỹ Linh về ngủ, thì thằng bé còn định ở đây mãi. Nhưng thứ cảm giác an toàn chết tiệt này lại làm cho Thời Nghi nhớ tới hình ảnh kiếp trước anh phạt mình chép tên trà. Cô ấy làm đổ một ấm trà, ta đang phạt cô ấy chép tên trà. Và thế là Thời Nghi nổi tính xấu. Cô nói rằng mình nằm mơ thấy một cơn ác mộng. Em mơ thấy em phải chép tên các loại trà. Anh có đọc được ra hết không? Châu Sinh Thần lập tức đoán được dụng ý của cô. Em muốn anh đọc tên các loại trà để dỗ em ngủ à? Thì ra còn có cách thức trả thù ngọt ngào như vậy. Các bạn nhớ ghi lại cách hay này của Thời Nghi nha. Hôm nay mây trắng nắng vàng, Thời Nghi ngẩng đầu nhìn về phía rìa sông. Người đàn ông mà cô phải tranh giành từng giây từng phút ở bên đang đứng ở ngay giữa cây cầu đá. Thời Nghi cứ tưởng rằng mình bị hoa mắt, sau khi xác nhận lại nhiều lần, đúng là người mà cô vẫn luôn khắc cốt ghi tâm đó. Thời Nghi phấn khích lập tức bảo thuyền ra tấp vào bờ. Châu Sinh Thần cũng nhanh chân bước xuống, anh nắm lấy tay Thời Nghi, chào hỏi với Mỹ Linh một câu, sau đó lại hung tợn nhìn tình địch một cái. Tiểu Dương sợ hãi thu hồi tầm mắt. Sau khi tạm biệt mọi người, hai người bước vào thế giới của riêng mình. Thời Nghi tự nhiên đặt tay lên vai anh. Lần này đột nhiên quay về, có phải một phần nguyên nhân là do nhớ em không? Sau đó hai người nói chuyện cả nửa ngày, cũng không có hình ảnh mà chúng ta muốn thấy. Những tấm lụa màu vàng ở trước mắt lại làm cho Thời Nghi nhớ tới quá khứ của hai người. Vì vậy, cô kể cho anh nghe câu chuyện khi xưa. Thanh Thần bị bao vây, Tiểu Nam Thần Vương dẫn 1 vạn kỵ binh vào thành tiếp viện ngày đêm không ngừng, chống lại 13 vạn quân địch.
20 ngày sau, tiếp viện đến dưới thành. Gia Thần vốn đã không còn ôm bất kỳ hy vọng nào, lại chợt thấy trên tường thành treo mấy chục tấm vải màu vàng. Đứng trên tường thành vải bay phấp phới. Người nói với Gia Thành rằng Xích Thành không hề bị phá. 20 vạn viện quân cùng hoan hô vang trời, đứt hơi khản tiếng, đồng loạt hô điện hạ. Đây chính là đại thắng Thanh Thành. Đúng lúc này, trời chợt đổ cơn mưa này cũng chính là chất dẫn cho đêm động phòng hoa trúc của hai người. Hai người trở lại nhà nghỉ, toàn thân đều ướt sũng. Thời Nhi đang mở điều hòa lên, đột nhiên bị Châu Sinh Thần ôm lấy từ phía sau, nhiệt độ trong phòng ngay lập tức tăng lên, hơi thở của Thời Nhi càng lúc càng gấp gáp. Cô có thể cảm nhận được linh hồn của Châu Sinh Thần đang mời gọi mình, từ ánh mắt của anh cô có thể thấy sự kích động của một người đàn ông, đôi mắt Thời Nhi lộng lẫy như pha lê. Khóe môi cô hơi nhếch lên, vô cùng cuốn hút, anh vén tóc cô ra phía sau, còn cô thì cởi áo sơ mi của anh ra, linh hồn của hai người khoảnh khắc này như giao thoa với nhau. Những gì xảy ra sau đó xin mời các bạn tưởng tượng, chứ lúc này ngắm trời mưa mới là điều nên làm nhất. 3 phút sau, cuối cùng Thời Nhi cũng có thể cuộn lại bên cạnh anh giống như con mèo nhỏ. Đã đến giờ ăn trưa, Tiểu Ngọc vẫn chưa biết chuyện hai người đã làm, nên cô còn cố tình mời rượu để thúc đẩy tình cảm của Châu Sinh Thần và Thời Nhi, nhưng vì muốn giúp Châu Sinh Thần, nên Thời Nhi đã một hơi uống cạn 2 ly rượu, lúc về còn loạng choạng đứng không vững. Cô lảo đảo đi về phía sân nhà, nằm trên đùi Châu Sinh Thần bắt đầu nói linh tinh. Hưu luyến thệ thủy, khổ hải hồi thân, tảo ngộ la nhân. Thời Nhi cứ liên tục đọc mẫu đơn kiếp. Châu Sinh Thần cho rằng cô đang cảm thán cuộc sống vô thường. Anh nghĩ sai rồi. Châu Sinh Thần, anh nghĩ sai rồi, em muốn nói là thật ra cô chỉ hy vọng có thể trân trọng từng khoảnh khắc mà kiếp trước phải tan xương nát thịt để đổi lại. Châu Sinh Thần, nếu có kiếp sau, đổi lại thành chàng lấy ta trước. Châu Sinh Thần, cuối cùng anh trở lại rồi. Để không làm phiền Thời Nhi, Châu Sinh Thần ôm cô ngủ trên ghế đến tận đêm khuya. Ông chủ khách chạm đến khuyên can anh mới đưa cô về phòng. Sự ngọt ngào của kiếp này cứ như một giấc mơ. Thời Nhi lại nhớ tới kiếp trước phải sinh ly tử biệt. Nếu như em đi trước thì anh phải chịu ấm ức một chút rồi. Kiếp sau em sẽ bồi thường cho anh. Bồi thường cái gì? Làm vợ của anh chứ sao nữa. Nếu kiếp sau anh biểu hiện tốt thì sẽ còn kiếp sau nữa. Tối nay Thời Nhi nằm trong lòng anh ngủ rất ngon. Trong giấc mơ đều là hình ảnh cùng anh ăn lựu ở kiếp trước. Nhưng điều Thời Nhi không biết là trước khi xuất chinh, Châu Sinh Thần đã chuẩn bị món lựu mà cô thích ăn nhất, định ngày mai sẽ đưa cho cô, nhưng lại không biết rằng họ không còn ngày mai nữa. Lựu lần trước mua còn không. Tuy rằng Châu Sinh Thần đã quên kiếp trước, nhưng kiếp này anh vẫn yêu cô sâu đậm. Sáng sớm hôm sau, anh liền chạy đến hỏi ông chủ khách sạn chỗ bán lựu. Sớm thế này á? Ai dô, chưa chắc đã có cái này đâu. Ông chủ khách sạn bảo anh có thể đến chợ cách đây 13 km xem thử. Chính vì thế, Châu Sinh Thần lái chiếc xe máy, rồi đội thêm chiếc mũ bảo hiểm màu hồng có gắn trong chóng bên trên, đi qua từng ngõ ngách để tìm chỗ mua lựu. Sau khi mua về, anh lại cẩn thận tách hạt lựu ra bát. Bất kể là kiếp trước hay kiếp này, Thời Nhi vẫn thích ăn lựu nhất. Nhìn thấy bát lớn đầy lựu trước mặt. Lựu, ở đây cũng bán lựu à? Đây chính là bất ngờ mà Châu Sinh Thần chuẩn bị cho cô. Thời Nhi thử một miếng, thực sự ngọt hơn kiếp trước rất nhiều. Kết thúc chuyến du lịch ở Ô Trấn, bọn họ lại quay về với tổ ấm của mình. Sau khi thu dọn, phát hiện ra thiếu bảng điện, Châu Sinh Thần định ra ngoài mua thì bị Thời Nhi ngăn lại. Bàn chính sự trước đi. Cô đẩy anh lên giường. Anh nhanh lên giường đi. Bây giờ á? Đúng vậy, nhanh lên. Sau đó, cô nhanh chóng đi kéo rèm cửa lại. Em có chắc không? Bây giờ, lúc này, chắc chắn, nhanh lên đây đi. Trong ánh mắt chờ mong của Thời Nhi, Châu Sinh Thần nằm lên giường, nhắm mắt lại. Thời Nhi tiến lại gần, lấy cái gối ra, máy chiếu cũng được bật lên. Surprise! Chào mừng anh về nhà mới. Đối với trò đùa như vậy, tôi cũng chẳng có gì ngạc nhiên, chỉ là điện thoại của tôi đã bị rơi nước mất rồi. Cuối cùng cũng đã đến lúc thích hợp để làm chính sự rồi, nhưng anh ấy lại chạy ra sofa ngủ. Vào đi. Thế là họ đi vào phòng, nhưng thay đồ xong anh ấy lại bảo ra sofa ngủ, không biết sofa có gì hấp dẫn. Đến đây ngủ đi. Tôi nghĩ chắc là vì trời không mưa đấy. Cả đêm đó trong khi ngủ anh ấy liên tục bị Thời Nhi kéo hết chăn. Có lẽ cơn mưa ở Ô Trấn sẽ được in sâu trong trí nhớ của họ. Trời sắp mưa rồi. Một cơn mưa bất ngờ đã khiến họ bị mắc kẹt trên thuyền. Hai người đi cùng thuyền muốn cho họ mượn ô, nhưng Thời Nhi lại nói chúng tôi thích cảm giác dầm mưa, hai người đi trước đi. Sau đó bọn họ chạy dưới mưa trở lại xe. Rõ ràng là vợ chồng hợp pháp, nhưng Châu Sinh Thần lại để Thời Nhi một mình ở trong xe thay quần áo, còn mình thì đứng bên ngoài trời mưa. Thậm chí khi Thời Nhi bảo anh ấy thay quần áo, anh ấy còn thẹn thùng như thiếu nữ mới lớn. Nhìn cơ bắp rắn chắc của chồng, Thời Nhi liền nở nụ cười đầy ẩn ý. Anh nhanh lên, để em xem ngã. Tôi lại nghĩ rằng mưa càng lớn thì nhiệt độ trong xe của họ lại càng cao. Đột nhiên Châu Sinh Thần hỏi một câu đầy bất ngờ. Em có thích trẻ con không? Có vẻ như tối nay có thể hoàn thành chính sự rồi. Thích nha. Khi trở về đến nhà, Thời Nhi không đợi được nữa mà thay một bộ đồ ngủ đầy gợi cảm, còn để lộ phần gợi cảm nhất trước mắt chồng. Trông có đẹp không?
Nhưng sau khi nói một câu đẹp quá thì Châu Sinh Thần không nói thêm gì. Nhìn thấy Châu Sinh Thần có vẻ hơi mất tự nhiên, Thời Nghi đành phải dũng cảm thổ lộ. Không phải là anh nói thích trẻ con sao? Phải, anh luôn thích trẻ con. Anh đang nghĩ đám cưới kiểu Trung Quốc thì sẽ không có bé gái phù dâu, nên nếu em cũng thích trẻ em thì chúng ta có thể tổ chức đám cưới theo kiểu Tây. Thời Nghi nhận ra mình đã hiểu sai ý nên cảm thấy rất lúng túng, sau đó thì đỏ mặt chạy về phòng. Cô bày ra vẻ mặt không còn gì luyến tiếc nằm lên giường. Cũng may chỉ số EQ của Châu Sinh Thần vẫn còn online, anh ấy liền đi về phòng ngủ để bù đắp cho sai lầm của mình. Anh ấy chủ động nằm xuống bên cạnh Thời Nghi và đưa ra đề nghị làm chuyện đó. Ngay lập tức, Thời Nghi tắt đèn đi, tiếp theo là những hình ảnh đầy sinh động. Mở cửa ra. Mở cửa ra. Nhà anh bị rò rỉ nước rồi. Ông bà đến quá đột ngột, làm cho Châu Sinh Thần cảm thấy vô cùng xấu hổ. Hai người bây giờ đã là vợ chồng hợp pháp, nhưng đến nay Thời Nghi vẫn không dám nói cho cha mẹ biết. Châu Sinh Thần trở tay không kịp nên bị dọa đến trợn tròn mắt, lại nhìn bộ đồ Thời Nghi đang mặc, ai nhìn vào một phát đều hiểu ngay. Vì vậy dưới sự yểm trợ của Châu Sinh Thần, Thời Nghi đã nhanh chóng trốn vào trong phòng, cho đến khi tới viện, Châu Sinh Thần mới phát hiện mình còn chưa kịp thay dép, có thể thấy tình huống lúc đó có bao nhiêu nguy hiểm. Việc hai đứa sống chung với nhau, đó là việc riêng của hai đứa, nhưng cũng phải nói cho ba mẹ biết. Nếu đã bị bắt tại trận thì cả hai phải cùng đối mặt, vì vậy hai người họ chuẩn bị đồ, cùng nhau đến nhà ba mẹ Thời Nghi. Nhưng vừa mới vào cửa Thời Nghi đã bị mẹ đưa vào phòng, còn Châu Sinh Thần thì xấu hổ cùng ba vợ chơi cờ nói chuyện phiếm. Mặc dù ở trong phòng mẹ đã cố gắng hết sức để thuyết phục cô, nhưng Thời Nghi đang trong giai đoạn yêu đương nồng cháy, cho nên không chịu nghe bất cứ lời nói của ai. Cả đời này của con chỉ ở bên cạnh anh ấy. Nhìn thấy con gái đã quyết tâm như thế, người mẹ cũng miễn cưỡng đồng ý. Được rồi, coi như mẹ chưa nói gì, dù sao suy nghĩ của đám thanh niên tụi con bây giờ nó khác hoàn toàn với thế hệ của chúng ta. Nghe xong lời này, hòn đá treo trong tim Châu Sinh Thần mới rơi xuống. Cuối cùng cô ấy cũng thành công thuyết phục mẹ. Lúc Thời Nghi đi ra ngoài thì thấy Châu Sinh Thần đang ở trong bếp giúp đỡ bố vợ. Ở sau lưng của bố mình, cô ấy đã làm một chuyện khiến mọi người đỏ mặt. Thời Nghi lặng lẽ liếc nhìn bố rồi hôn lên má của Châu Sinh Thần, nhưng cảnh này đã bị mẹ cô ấy bắt gặp. Thời Nghi thấy mẹ nhìn chằm chằm vào mình thì nhanh chóng chạy về phòng. Sau khi ăn cơm cùng ba mẹ xong thì hai người ra về, hai người sóng vai đi cùng nhau nói chuyện trên trời dưới đất. Thật khó có thể tưởng tượng ở trước mặt cha mẹ em lại chủ động như thế. Ở nhà em tất nhiên là em phải bảo vệ anh rồi. Thời Nghi vẫn không nói cho Châu Sinh Thần biết, cô ấy đã chờ đợi anh những 3.000 năm rồi, cuối cùng cũng gặp được anh trong biển người rộng lớn. Kiếp này không ai có thể ngăn cản họ bên nhau nữa. Đúng lúc này thì một con chó hung dữ chạy vọt tới, Châu Sinh Thần ngay lập tức chắn trước người Thời Nghi. Anh sợ cô ấy sẽ bị thương, nhưng anh ấy không biết là Thời Nghi mang theo ký ức kiếp trước, vì vậy chó mèo gặp cô sẽ cảm thấy có gì đó bất thường. Điều này Thời Nghi đã quen từ lâu. Mấy tháng tới, có lẽ anh sẽ phải chạy đi chạy lại hai nơi. Gần đây công việc của em cũng được sắp xếp rất kín, chỉ có cuối tuần mới có thể về với anh. Châu Sinh Thần bảo cô ấy không trở về cũng không sao, dù sao anh ấy cũng không muốn cô ấy về rồi chịu thêm những phiền phức. Khi nghe những lời này, trong lòng Thời Nghi tràn đầy cảm động. Hôm sau, cô thức dậy sớm để làm sữa đậu nành nóng, còn làm thêm bánh trứng nhân tỏi tây, rồi để hết chúng vào trong túi cho Châu Sinh Thần. Ngày đầu tiên hai người tách ra, Châu Sinh Thần về nhà cũ ở Trấn Giang. Người lớn trong nhà ai cũng giục anh nhanh chóng tổ chức đám cưới, anh ấy cũng hứa sẽ tổ chức càng sớm càng tốt. Mà ở bên chỗ Thời Nghi lại xảy ra chút chuyện, cô ấy bị cảm lạnh nên trong người thấy rất khó chịu. Cô nằm cô đơn một mình trên giường, nhìn căn phòng trống không, trong lòng cảm thấy có chút lạnh lẽo. Đột nhiên thiếu đi một người, cô ấy có chút không quen. Đêm đó Châu Sinh Thần gửi tin nhắn cho Thời Nghi, nhưng mãi không thấy trả lời. Khi anh ấy đi tìm Mai Hành để nói chuyện, thì biết được Thời Nghi đã đi bệnh viện. Anh ấy lo lắng chạy nhanh ra ngoài, Mai Hành cũng lo lắng đuổi theo sau anh ấy. Xin chào, cho hỏi phòng truyền dịch ở đâu? Xin chào, Thời Nghi ở phòng truyền dịch cần thay thuốc. Đột nhiên Châu Sinh Thần thấy tình địch của mình cũng đang ở bệnh viện thì có chút bực bội, nhưng sức khỏe của Thời Nghi càng quan trọng hơn, nên Châu Sinh Thần đã đè nén lửa giận đi về phía phòng bệnh. May mắn thay, bệnh không quá nghiêm trọng. Lúc này tình địch của Châu Sinh Thần cũng đi vào phòng. Đêm nay anh có thể ở cùng cô ấy không? Lời nói của anh ta làm sắc mặt Châu Sinh Thần biến đổi, mắt thấy tình hình có gì đó không đúng, Mỹ Lâm liền cuống quýt giải thích. Châu Sinh Thần muốn đổi phòng bệnh cho Thời Nghi, nhưng Thời Nghi cảm thấy không cần thiết. Để an ủi chồng, Thời Nghi chủ động hôn lên má anh ấy. Có tiền thì sai khiến ma quỷ cũng được. Mặc dù các phòng bệnh đã đầy, nhưng Châu Sinh Thần chỉ cần gọi một cuộc điện thoại thì Thời Nghi đã được chuyển đến phòng đơn. Nhìn thấy chồng một tấc cũng không rời, lúc nào cũng ở bên cạnh, trên mặt Thời Nghi liền ngập tràn nụ cười, cảm giác hạnh phúc cũng lan ra tràn ngập căn phòng. Cô ấy nói, lợi ích lớn nhất của hôn nhân là khi bị bệnh sẽ có anh ấy ở bên cạnh chăm sóc, nếu làm phiền bạn bè thì trong lòng sẽ cảm thấy áy náy, làm phiền ba mẹ thì sợ họ lo lắng. Bây giờ cô ấy là người phụ nữ hạnh phúc nhất trên thế giới, không phải vì chồng mình là người đàn ông có giá trị hàng trăm tỷ, mà là trong mắt của anh ấy đều là cô ấy. Nhưng ngược lại bởi vì thân phận của chồng đã khiến cho một cô gái đơn thuần bị cuốn vào cuộc tranh giành tài sản, đến nỗi suýt nữa thì mất mạng. Phong tục truyền thống của lễ hội Trung Nguyên là thả đèn trên sông, một ngọn đèn một điều ước, cầu nguyện cho mọi chuyện đều tốt đẹp, luôn được bên cạnh những người thân yêu.
Nhưng trong những ngày tháng đẹp đẽ như thế thì một âm mưu cũng đang được ấp ủ. Ngay khi họ chuẩn bị quay về thì Vân Hạnh bất ngờ cảm thấy choáng váng. Thời Nghi đưa tay ra đỡ cô ấy, nhưng không ngờ mình lại rơi xuống nước. Cô ấy liều mạng giãy giụa nhưng không có tác dụng gì, không có ai đến cứu. Vân Hạnh thấy thế liền tự mình nhảy xuống cứu cô ấy. Nó có vẻ như một tai nạn nhỏ, nhưng cho đến khi Vân Hạnh qua đời mới biết chân tướng không đơn giản như vậy. Trong thời gian Thời Nghi hôn mê 3 ngày 3 đêm, đều do một tay Châu Sinh Thần chăm sóc, cuối cùng cô ấy cũng tỉnh lại. Vốn tưởng rằng có thể trải qua thế giới hai người, nhưng cuộc chiến tranh giành tài sản sao có thể dễ dàng dừng lại. Phu nhân mời hai người ngày mai đi uống trà. Đây là lần đầu tiên mẹ chồng và nàng dâu chính thức nói chuyện. Bà mẹ chồng này vẫn luôn trướng mắt con dâu, nhưng thái độ hôm nay đã thay đổi rất nhiều, không chỉ nói về sở thích của Thời Nghi mà còn nói về tình yêu ngọt ngào của cô và Châu Sinh Thần. Có vẻ như cô thực sự phù hợp với nó. Chẳng lẽ mẹ chồng đã thay đổi quan niệm? Nhưng bà ấy lại nói tiếp, nhưng tôi vẫn kiên trì với suy nghĩ trước kia. Cô không phù hợp với gia đình này. Trái tim Thời Nghi vừa mới buông xuống lại bị treo lên. Không thể không nói, nghệ thuật ngôn ngữ của thế gia vọng tộc thật sự rất lợi hại. Nói đi nói lại cả nửa ngày, vừa mới khẳng định con dâu được một câu, thì lời nói đã quay ngoắt 180 độ. Bà ta nghĩ rằng các mối quan hệ của Thời Nghi rất đơn giản, nên không thích hợp với đại gia tộc phức tạp này. Nhà chúng tôi là một đại gia tộc, có rất nhiều người, giống như một xã hội nhỏ. Có người tốt sẽ có người xấu, có người làm việc thiện cũng có người làm sằng làm bậy. Có một số người, mặc dù không làm bất cứ điều gì xấu, nhưng cũng không thể được gọi là người tốt. Có những người sẽ gây khó dễ cho cô ở khắp mọi nơi, chỉ mong cô sống không tốt. Những người này, nếu là người lạ thì không sao, nhưng bọn họ chính là thân tộc của cô, thì cô phải làm sao? Thậm chí các mối quan hệ phức tạp hơn một chút cô đã không thích rồi, thì cần gì phải làm khó mình để được vào đại gia tộc chúng tôi. Mẹ chồng nói 2-3 câu đã có thể miêu tả được tình hình phức tạp của Châu gia. Thời Nghi nghe xong lại không biết trả lời thế nào. Lúc này, Đồng gia nhân đỡ Văn Hạnh đi tới, làm gián đoạn cuộc trò chuyện của họ. Mọi người đang nói về cái gì vậy? Mẹ chồng vội vàng nói, chúng ta đang nói về bức tranh của Thời Nghi. Trùng hợp Văn Hạnh cũng thích tranh, nên đã đề nghị Thời Nghi vẽ một bức rồi treo trong nhà. Châu Sinh Thần không giỏi nói chuyện, ngồi suy tư một lúc rồi đưa ra quyết định. Hay là anh thử khôi phục một bức tranh nhé. Anh ấy bắt đầu vẽ từng nét một, sau đó viết lên đó mấy câu thơ của Hoàng Đình Kiên. Ngắm hoa sen, tâm không nhiễm bẩn. Anh ấy nói với Thời Nghi, anh ấy hiểu những gì Thời Nghi từng nói với anh ấy. Mọi chuyện trên đời chẳng qua là một vở kịch, con người cần gì phải nghiêm túc đến thế. Anh ấy sẽ mặc kệ rắc rối ở thế gian này và kiên định yêu Thời Nghi đến sâu đậm. Hoa sen trong bùn mà không bị nhiễm bẩn. Người mẹ cũng hiểu ý tứ của Châu Sinh Thần. Bức tranh này là muốn để cho chúng ta thấy, nó muốn nói cho cả nhà mình biết, nó rất quan tâm đến Thời Nghi, là sự quan tâm từ sâu trong đáy lòng. Nếu không phải vì vậy, làm thế nào có thể chỉ một lần nhìn vào bức tranh Thời Nghi vẽ đã có thể hiểu được ý nghĩa trong đó. Mặc dù anh ấy không giỏi nói chuyện, nhưng luôn thể hiện sự quan tâm bằng hành động, không để tình yêu của mình chết trong sự ngờ hoặc của người khác. Cô nam quả nữ ở chung phòng thì có thể chuyên tâm làm việc sao? Cứ 1 phút Thời Nghi lại di chuyển một lần. 3 phút sau đã ngồi bên cạnh Châu Sinh Thần. Châu Sinh Thần phát hiện vợ mình có chút bất thường. Em có tâm sự à? Không có, em đang đọc sách mà. Cứ 1 phút em lại di chuyển một lần, không giống như đang đọc sách. Thời Nghi dứt khoát bỏ quyển sách trong tay xuống, lấy kính trên mặt Châu Sinh Thần xuống, rồi đẩy anh ấy ngã lên sofa. Động tác bất thình này của Thời Nghi làm tim anh ấy đập nhanh hơn. Em có muốn lên giường không? Em muốn ở đây. Châu Sinh Thần không nghĩ tới có thể làm chuyện này trên sofa. Thời Nghi nhắm mắt lại, từ từ cúi xuống, nhưng đạo diễn làm sao có thể để chuyện này diễn ra suôn sẻ được chứ? Thiếu gia. Trong nháy mắt ngọn lửa trong lòng hai người bị một chậu nước lạnh dập tắt hoàn toàn. Liên Tuệ bảo Châu Sinh Thần đi theo bà ấy một chuyến. Châu Sinh Thần nghe thế thì quay lại dặn dò Thời Nghi rồi vội vàng rời đi. Thời Nghi nghĩ là có chuyện gì đó khẩn cấp, nhưng lúc này cô ấy cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Bụng truyền đến từng cơn đau, những đám mây đen che khuất bầu trời đêm, dường như báo hiệu một chuyện xấu gì đó sắp xảy ra. Khi Thời Nghi đang nằm trên giường, cơn đau bụng dữ dội đã khiến cho cô ấy không thể nào ngủ nổi, bụng ngày càng như bị hàng ngàn con dao đâm vào. Cơn đau lan rộng khắp cơ thể cô, từng trận đau đớn giống như thủy triều sông tiền đường, hết làn sóng này đến làn sóng khác. Tình trạng của cô ấy rất tệ, cần phải sắp xếp phẫu thuật càng sớm càng tốt. Lúc này Văn Hạnh đã suy yếu đến cực điểm, lần đó rơi xuống nước đã làm cho bệnh của cô càng nghiêm trọng hơn. Văn Hạnh chậm rãi mở hai mắt ra, bàn tay đang bị Châu Sinh Thần nắm chặt liền động đậy, viết ra một từ: đi đi. Cô nhìn vào mắt anh trai mình, hy vọng anh ấy có thể hiểu ý của cô ấy. Cô ấy muốn anh trai rời khỏi đây, rời khỏi nhà cũ ở Trấn Giang, mang theo Thời Nghi đi ngắm biển trời rộng lớn, sống một cuộc sống mà anh ấy mong muốn. Châu Sinh Thần nhìn Văn Hạnh, trong đôi mắt đen kịt của anh ấy nhìn không ra bất kỳ cảm xúc nào. Mặc dù hiểu ý của em gái mình, nhưng anh ấy không thể đồng ý. Cuối cùng anh ấy nắm chặt tay em gái mình, ngăn cô ấy tiếp tục nói. Lúc này Tiểu Nhân thở hổn hển chạy vào, gọi Châu Sinh Thần ra ngoài. Đêm qua chị dâu cảm thấy không thoải mái, nhìn người vợ hôn mê không tỉnh. Châu Sinh Thần mất đi khả năng tư duy, anh ấy không có cách nào bình tĩnh để phân tích nguyên nhân. Bởi vì mỗi lần Thời Nghi đến nhà cũ đều sẽ có những chuyện xấu xảy ra, anh ấy không lý giải được cũng nhìn không thấu.
Anh ấy tin vào khoa học nên không sợ cái chết, nhưng sâu thẳm bên trong vẫn sợ nhất là bị mất đi, sợ tình cảm nhạt nhẽo, sợ sinh ly tử biệt, sợ không kịp yêu cô ấy. Châu Sinh Thần. May mắn là Thời Nghi đã tỉnh lại, nếu không tình yêu khắc vào trong xương tủy này sẽ như thế nào? Mấy lần bị bệnh khiến Thời Nghi lo lắng mình sẽ rời đi trước, nhưng giữa bọn họ vẫn còn một bí mật chưa kịp nói. Em đã nằm mơ thấy kiếp trước sau khi em chết thì không uống canh mạnh bà. Thời Nghi dùng cách này để nói với chồng, kiếp trước họ đã có duyên quen biết, cô ấy mang theo ký ức của kiếp trước đến tìm anh ấy, điều nuối tiếc duy nhất là anh ấy đã quên nó mất rồi. Em có biết kiếp trước anh như thế nào không? Phải, kiếp trước em đã quen biết anh phải chăm sóc thật tốt cho bản thân, uống ít rượu thôi. Sau này sẽ không ai quản anh nữa đâu. Trên thế giới này, hối tiếc lớn nhất đó là không kịp nói anh yêu em. Cô ấy là thiên kim tiểu thư có tài sản hàng trăm triệu, nhưng ông trời không cho cô ấy một sức khỏe tốt. Cô ấy hiền lành và tốt bụng, nhưng lại bị anh trai ruột biến thành công cụ lợi dụng. Cô mong đợi tình yêu, nhưng bởi vì cơ thể yếu đuối, chỉ có thể giấu tình yêu trong tim của mình. Cô dùng mạng sống của mình để duy trì mối quan hệ của hai anh trai, cuối cùng lại chết trong tay anh trai ruột của mình. Việc kiểm tra trước phẫu thuật của Vân Hạnh không đạt tiêu chuẩn là do Châu Văn Xuyên động tay động chân. Nó muốn tất cả mọi người đem mọi sự chú ý tập trung vào chuyện phẫu thuật của Vân Hạnh để tiện che đậy chuyện sổ sách có vấn đề. Người duy nhất Vân Hạnh cảm thấy có lỗi là Thời Nghi, cho nên đã nói cho Thời Nghi nghe tất cả những bí mật. Chị dâu, thật ra em muốn nói với Chi. Xin lỗi. Rất xin lỗi chị. Em không có ý làm tổn thương chị, nhưng em lại làm tổn thương chị mất rồi. Nhìn thấy chị rơi xuống nước, em nhảy xuống cứu chị, cũng là muốn cứu chính mình. Em dùng cách này để làm cho hai người mà anh cả quan tâm nhất bị thương, làm cho anh ấy sợ mất chị, làm cho anh ấy sợ liên lụy đến em, để anh ấy từ bỏ ngôi nhà này và đưa chị đi. Em không muốn thấy hai anh trai của mình đấu đá nhau đến nỗi anh chết tôi sống. Em xin lỗi. Nếu như có kiếp sau, em nhất định sẽ bù đắp cho chị. Hy vọng lớn nhất của cô ấy là giây phút cuối cùng của cuộc đời có thể ở bên Mai Hành. Cô ấy thực sự nói được làm được. Cô ấy nhắm mắt lại trong vòng tay của người mà mình yêu. Sau khi cô ấy nhắm mắt rời đi, tất cả mọi người đều che mặt lại mà khóc. Không khí tang thương bao trùm khắp căn phòng. Trong tên của cô ấy có một từ hạnh, nhưng cả cuộc đời của cô ấy từ khi còn nhỏ đã là bất hạnh. Người mẹ nhìn vào thi thể lạnh lẽo của con gái, bà ta chỉ hận mình không có cách nào lấy mạng đổi mạng. Sau khi Mai Hành trở về nhà cũ, anh nhớ lại những chuyện của mình và Văn Hạnh. Rượu uống ngon biết bao, thỉnh thoảng có thể uống một chút. Rượu có thể khiến cho một nửa thời gian của con người có thể chìm vào giấc mộng, gặp người mình muốn gặp, nói những gì mình muốn. Thế thì giống như bị bệnh vậy, mọi người sẽ cho bệnh nhân gặp gỡ người muốn gặp, nói những gì họ muốn nói. Anh trai tôi sắp kết hôn, anh vẫn không an tâm à? Không tìm thấy người để an tâm. Vậy anh thích kiểu nào? Trước kia tôi thường xuyên trôi dạt ở bên ngoài, cho nên không thể an tâm được, nhưng gần đây tôi phát hiện, thực ra người tôi nên trân trọng nhất ở ngay bên cạnh tôi. Đột nhiên trước mắt anh ấy xuất hiện một hình ảnh, dường như Văn Hạnh chưa bao giờ rời khỏi đây, trên mặt anh ấy liền lộ ra biểu cảm vui mừng. Nhưng tất cả những điều này đều là tưởng tượng, chúng ta luôn phàn nàn rằng cuộc sống không dễ dàng, nhưng lại quên rằng thế sự vô thường, sinh mệnh rất mong manh. Chỉ khi đến gần thời khắc sinh tử mới biết, người luôn ở bên cạnh ta, không thể nào ở bên cạnh mình đến già. Châu Sinh Thần mang khuôn mặt không có biểu cảm gì nằm trong bồn tắm, hơi nước mờ mờ bao bọc thân thể anh ấy. Thời Nghi đi đến bên cạnh anh ấy, cô không biết làm thế nào để an ủi chồng mình. Em giúp anh gội đầu nhé. Cô đổ dầu gội vào lòng bàn tay, nhẹ nhàng xoa tóc anh ấy cũng để mặc cho Thời Nghi vào đầu mình. Sau đó Thời Nghi cầm vòi hoa sen, xả sạch bọt trên tóc của anh ấy. Trong mắt anh ấy vẫn không lộ ra bất cứ cảm xúc nào, chỉ có Thời Nghi mới biết anh ấy đau lòng cỡ nào. Cô cúi đầu hôn lên trán anh ấy, sau đó kề mặt lên trán anh ấy. Thời Nghi, anh muốn ôm em. Thời Nghi nghe xong không chút do dự đi vào bồn tắm, nằm bên cạnh anh ấy. Ngày Văn Hạnh được chôn cất, Châu Sinh Thần mặc một bộ vest trang trọng. Màu sắc lần này tôi thấy rất đúng, từ đầu đến cuối đều là màu đen. Thời Nghi cũng mặc một bộ trang phục như vậy, trên đường đi vào từ đường. Cơn gió mùa thu thổi ngang qua, gió lạnh xen lẫn nỗi buồn làm cho tất cả mọi người cảm thấy lạnh lẽo. Thời Nghi quyết định sẽ quên đi tất cả những gì Văn Hạnh đã làm. Không một ai sẽ hận một người đã rời đi cả. Cô ấy vốn tưởng rằng giữa mình và Châu Sinh Thần sẽ không có gì phải giấu nhau cả, nhưng chuyện này cô quyết định sẽ giấu trong lòng. Cô không muốn phải nghĩ đi nghĩ lại hành vi của một người đã qua đời, càng không muốn bởi vì chuyện này mà Châu Sinh Thần lại bị tổn thương một lần nữa. Châu Sinh Thần cả ngày không ăn không uống, bởi vì đau lòng quá mức mà khàn cả giọng. Thời Nghi cũng rất đau lòng,
Cô ấy rất nỗ lực khuyên bảo chồng, nhưng anh ấy vẫn không thể nào buông bỏ. Châu Văn Xuyên bị gọi đến từ đường, chú Hai Châu nổi giận đánh cho anh ta một bạt tai, nhưng vẫn chưa hết giận, lại đạp cho anh ta một cái khiến anh ta ngã ra đất. Thì ra người đàn ông này mới là cha ruột của anh ta, đây chính là bí mật mà Văn Hạnh chưa từng nói ra, thật không biết tên giết người được mọi người bao che này. Đến nay có chút hối hận nào không? Mới sáng sớm Châu Sinh Thần đã ra ngoài, nhưng mãi không thấy về nhà. Thời Nghi lo lắng nên gọi điện xung quanh để hỏi xem anh ấy đang ở đâu. Lúc này anh ấy đang ngồi ở dưới lầu, nhớ lại chuyện em gái đã đưa tiền cho anh để mua nhà. Anh ấy nghĩ thế nào cũng không thông, tại sao một cô gái tốt bụng lại chết trẻ như thế. Thời Nghi vừa xuống lầu liền nhìn thấy anh ấy đã mua rất nhiều đồ và muốn Thời Nghi làm cái gì đó cho mình ăn. Thời Nghi lại gần anh ấy, gọi anh ấy lên nhà. Hôm nay chuyện trong bếp để cho em, không cần anh giúp đâu. Anh đi ngủ một lát nhé. Châu Sinh Thần trở về phòng, anh ta cởi áo khoác ra và nằm trên giường. Sự ra đi của em gái đã trở thành nỗi buồn mà anh ấy không thể nói. Những ký ức về em gái luôn tràn đầy trong tâm trí của anh. Thời Nghi cũng cảm nhận được nỗi buồn của anh ấy, bởi vì cô ấy cũng buồn không kém gì anh. Trong khoảnh khắc đau lòng đến cực điểm, anh ấy đã đưa tay lên rồi cắn chặt ngón tay mình, cố gắng để không phát ra âm thanh, nhưng nỗi đau quanh quẩn trong tim anh lại cứ dần dần một lớn lên. Nghe thấy tiếng động, anh ấy kéo chăn lên trùm kín đầu, hoàn toàn đắm mình vào trong không gian đen tối. Anh ấy không muốn mang lại năng lượng tiêu cực cho vợ mình nữa. Nhưng làm sao anh ấy biết được, người vợ mang theo ký ức của hai kiếp mà yêu anh ấy sâu đậm, thì nỗi đau trong lòng cô sao có thể ít hơn anh. Thời Nghi cố nén nước mắt đi lại kéo kín rèm cửa để Châu Sinh Thần ngủ, sau đó lặng lẽ đi ra khỏi phòng ngủ. Cô không muốn làm phiền anh ấy, nỗi đau kiềm chế đã lâu, không thể nào giải quyết trong chốc lát được. Tôi chưa bao giờ thấy ai có thể nuông chiều vợ đến mức này để thể hiện tình yêu của mình, ngay cả họ của con trai cũng có thể thay đổi. Em quên hỏi anh, tại sao lại gọi là Châu Mạc Thời? Anh cảm thấy Châu Sinh Mạc Thời nghe không hay lắm. Châu Mạc Thời nghe hợp hơn. Câu trả lời của Châu Sinh Thần khiến mặt Thời Nghi đỏ lên. Tất cả những gì của anh ấy đang ngày càng đi sâu vào trong cuộc sống của cô ấy, đến tên con cũng nghĩ rồi, vậy thì việc sinh con cũng nên được đưa vào lịch trình. Mong muốn của Thời Nghi là sinh 3 đứa, một đứa giống mình, một đứa giống chồng, vừa hay tối nay hai người họ đều rảnh. Không làm chút chuyện thì thật có lỗi với quần chúng ăn dưa. Thời Nghi ngượng ngùng nằm xuống, sau đó Châu Sinh Thần tắt đèn đi, bắt đầu cuộc trao đổi giữa hai linh hồn. Mấy ngày tiếp theo, Châu Sinh Thần vẫn bận rộn như mọi khi. Đây là lần đầu tiên Thời Nghi chủ động yêu cầu anh ấy tặng cho cô một món quà. Em muốn một món quà cưới giống như anh. Tàng thư lâu này đã hơn 100 năm rồi, em là người đầu tiên muốn viết tên người lên bức tường này đấy. Chỉ có Thời Nghi mới biết món quà này đặc biệt như thế nào. Còn Châu Sinh Thần đã quên mất rồi. Trong tàng thư lâu của Nam Thần Vương Phủ có những bài thơ anh ấy tự tay viết. Nửa bài đầu của Thượng Lâm Phú đã trở thành chấp niệm một đời một kiếp của cô ấy. Để bù đắp hối tiếc của kiếp trước, cô muốn viết Thượng Lâm Phú lên bức tường này. Châu Sinh Thần cũng không quấy rầy cô, lẳng lặng ngồi ở một bên đọc sách. Thời Nghi quay đầu nhìn anh ấy một cái. Châu Sinh Thần mặc chiếc áo khoác màu vàng, đứng đó như muốn dung nhập vào tàng thư lâu. Nét bút của Thời Nghi từ nhạt sang dày, dương dương tiêu sái lên xuống mà không hề dừng lại. Đèn trong tàng thư lâu vừa sâu sắc vừa sáng sủa, khung cảnh một người viết một người đọc sách cũng rất hòa hợp. Nói hai người bọn họ là thần tiên cũng không hoa. Thỉnh thoảng cô ấy sẽ thay đổi tư thế, đôi mắt của Châu Sinh Thần cũng chuyển động theo bóng dáng của cô. Trưởng mi liên hoạt, vi đế miên mạo. Viết xong hai câu này cô ấy dừng lại. Câu tiếp theo là sắc thụ hồn dư, tâm du u chắc. Trong giây lát, ký ức kiếp trước không ngừng hiện lên trước mắt cô, khiến cô không thể viết tiếp được nữa. Cuối cùng cô quyết định hôm khác sẽ viết tiếp. Tuy rằng Châu Sinh Thần không cho cô xem thiệp mời trước, nhưng Thời Nghi vẫn lén xem. Trên đó có viết mười mấy chữ này đã chạm vào nơi sâu nhất trong trái tim cô. Phù sinh nhược mộng, vi hoan kỷ hà, độc hữu Thời Nghi, vi ngã sở cầu. Giờ phút này cô chỉ muốn nhanh chóng nhào vào lòng anh. Kiếp trước yêu nhưng không có được, ở kiếp này anh ấy không hề giữ lại gì mà tặng mình cho cô. Lúc này Thời Nghi quyết định cùng anh ấy đến Tây An mở studio. Cô không muốn xa Châu Sinh Thần nữa, cô ấy phải tranh thủ từng giây từng phút ở bên anh ấy. Thời Nghi lúc này rất khác thường. Cô phát hiện ra rằng cô thực sự rất yêu chồng mình, thậm chí còn yêu hơn so với bất kỳ lúc nào. Vào hôm mừng thọ 90 tuổi của bà, gia đình mời đến một gánh hát. Khi hai người bước vào nhà hát, bên trong các vị khách đã đến đông đủ. Sau khi nhìn thấy Châu Sinh Thần, tất cả mọi người đều đến chào hỏi. Thời Nghi đi theo anh ấy, cảnh tượng như này vẫn là lần đầu tiên cô ấy thấy. Nhưng cô ấy không thích náo nhiệt nên đã đi lên lầu, mà Văn Xuyên cũng theo mẹ xuất hiện ở đây. Hắn lấy cớ muốn thăm bà ngoại nên một mình đi về phía phòng riêng. Thời Nghi nhìn thấy anh ta liền có dự cảm không ổn nên muốn rời đi, nhưng vẫn muốn chậm một bước. Châu Văn Xuyên cầm lấy con dao gọt dưa hấu trên bàn, từ phía sau cầm dao kề vào cổ Thời Nghi. Tất cả ra ngoài, anh ở lại. Tiểu Xuyên, nó là chị dâu con không được làm thế, mặc kệ con. Hắn muốn dùng chị dâu để uy hiếp anh trai. Những chàng pháo tay ở tầng dưới đẩy cốt truyện lên cao trào. Người mẹ hét lên, bà ấy muốn làm thức tỉnh đứa con trai này của mình, nhưng Châu Văn Xuyên đã sớm phát điên, cổ của Thời Nghi bị hắn kề dao đến mức chảy máu. Dưới lầu cồng chiêng ồn ào náo nhiệt, không một ai chú ý đến chuyện lớn đang xảy ra trên lầu. Quần chúng liên tục vỗ tay cổ vũ cho vở kịch tuyệt vời này. Châu Sinh Thần bảo tiểu nhân mang bà ngoại rời đi trước,
Anh ấy hiểu Châu Văn Xuyên làm như vậy chính là đã chuẩn bị liều chết rồi. Bà ngoại dường như mệt mỏi lắm rồi, bà ấy mặc kệ để tiểu nhân đỡ mình đứng dậy, chậm rãi đi ra ngoài, mọi cử chỉ và hành động của bà giống như một bộ phim chậm. Cho đến khi rời đi bà ấy cũng không chú ý tới những gì phía sau, chờ đến khi tất cả mọi người rời đi, Châu Văn Xuyên ném ra một sợi dây thừng, bảo chú Mai trói Châu Sinh Thần lại, chú Mai chỉ có thể làm theo, chờ ông ấy làm xong, hắn lại bảo chú Mai ra ngoài khóa trái cửa lại. Sau đó hắn bảo anh trai đi tới bên cạnh mình, đợi Châu Sinh Thần đi tới, hắn đá anh ấy một cước ngã lăn xuống đất, mặc dù đã phát tiết hết bất mãn của mình, nhưng Châu Văn Xuyên vẫn không chịu buông tha, hắn lại bảo Châu Sinh Thần đi lại gần, nhưng lần này Châu Sinh Thần cởi dây thừng mà chú Mai đã trói anh ấy. Thừa dịp Châu Văn Xuyên không để ý liền đẩy hắn ngã xuống, lúc hai người đánh nhau, Châu Văn Xuyên liền đẩy anh ấy ra rồi đứng dậy cầm cái bình ở bên cạnh đập vào Châu Sinh Thần. Cái đập này không hề nhẹ chút nào, Châu Văn Xuyên tiếp tục đấm vào mặt Châu Sinh Thần, sau đó hắn quay người lại cầm lấy con dao, cảm xúc tuyệt vọng ập đến trong lòng. Thời Nhi cảm thấy vô cùng sợ hãi, nhưng cô ấy vẫn liều mình xông lên, ôm lấy nửa người Châu Văn Xuyên, khiến cho hai người cùng ngã xuống lầu. Thời Nhi lựa chọn dùng mạng của mình đổi lấy mạng của Châu Sinh Thần, chỉ cần anh ấy còn sống, cho dù cô ấy có làm gì cũng không sợ hãi. Trước mắt mọi người là bàn ghế đã vỡ vụn, còn có Châu Văn Xuyên máu tươi đầm đìa. Thời Nhi đã bất tỉnh, bất luận là dưới lầu hay trên lầu, lúc này không khí liền rơi vào trầm mặc thương cảm. Một bầu không khí im lặng đến đáng sợ, không ai biết chuyện gì đã xảy ra. Sau đó tiếng xe cấp cứu đến cắt ngang sự im lặng của thảm kịch này. Bất kể là Châu Văn Xuyên đã xác nhận tử vong, hay là Châu Sinh Thần và Thời Nhi vẫn bất tỉnh, tất cả những điều này đều đang nói với tất cả mọi người. Đây chính là cái mà họ gọi là lợi ích gia tộc, làm điều trái với ý trời thì không thể nào yên ổn mà sống. Châu Sinh Thần tỉnh lại vào nửa đêm, điều đầu tiên anh ấy tỉnh dậy là hỏi: Thời Nhi ở đâu? Thời Nhi còn chưa tỉnh. Anh ấy muốn đứng dậy, nhưng cơn đau toàn thân làm cho anh ấy không thể thở nổi. Dưới sự giúp đỡ của chú Lâm, anh ấy dùng hết sức của mình, cố gắng chống đỡ cơ thể đầy vết thương, đi về phía phòng bệnh của Thời Nhi. Mặc dù cơ thể như bị ngàn mũi kim châm chích, nhưng không thể so với quyết tâm muốn đến thăm Thời Nhi của anh ấy. Nhìn người vợ bất tỉnh nằm trên giường, nước mắt Châu Sinh Thần tuôn ra như suối, cảm xúc buồn thấm vào trong không khí. Anh ấy ngồi xuống một cách cẩn thận, nắm lấy bàn tay của Thời Nhi đặt vào tay mình. Bây giờ Thời Nhi không còn mỉm cười gọi chồng nữa. Châu Sinh Thần mang theo vết thương đầy người, đau đớn đi về phía từ đường. Anh ấy là một người theo chủ nghĩa vô thần, hơn nữa là do sự phân biệt đối xử của gia tộc đối với mẹ đẻ, nên trước giờ anh ấy cũng không quỳ xuống trước tổ tiên Châu sinh ra. Nhưng bây giờ anh ấy bất lực quỳ xuống cầu xin để vợ mình có thể tỉnh lại. Một tay anh ấy run rẩy chống lên mặt đất, cố gắng chống đỡ thân thể đầy vết thương của mình, thành thật quỳ gối trước mặt liệt tổ liệt tông, chỉ cầu xin tổ tiên có thể phù hộ Thời Nhi có thể bình an. Anh ấy có lẽ là tỷ phú đáng thương nhất thế giới, em trai thì muốn giết mình, người vợ vì cứu mình mà rơi vào hôn mê sâu. Anh cố nén nỗi đau để đến thăm vợ mình, nhưng lại bị đuổi ra ngoài. Thời Nhi bây giờ đã như vậy rồi, hai vợ chồng họ đã đau lòng như thế rồi. Chúng tôi cũng không muốn tính toán với các người khiến cho các người rối rắm nữa. Bây giờ chúng tôi chỉ muốn yên tĩnh, nên là cậu đi đi, đừng đến nữa. Châu Sinh Thần cảm thấy vô cùng đau lòng, nhưng dù không được gặp nhau thì anh ấy cũng ở nơi gần Thời Nhi nhất. Mỗi đêm anh ấy đều ở bên cạnh Thời Nhi. Đến 4 giờ 30 phút sáng lại đi mua bữa sáng cho bố mẹ vợ, sau đó cố gắng chống đỡ cơ thể mệt mỏi để đi làm. Suốt cả một tuần đều như thế, không hề thay đổi. Người đàn ông đó là chồng cô ấy, hiền lành thật thà, mỗi lần đến đều ngồi ở bên ngoài, không được vào thăm vợ. Mẹ vợ và cha vợ vừa đi ra, liền lập tức đứng lên chào hỏi. Thật đáng thương mà. Sự chân thành như vậy không chỉ làm cho những người khác cảm động, mà cha mẹ của Thời Nhi cũng không phải có trái tim sắt đá. Cuối cùng anh ấy cũng được cho vào phòng. Nhìn Thời Nhi hôn mê, Châu Sinh Thần đau lòng muốn chết. Anh nắm chặt tay Thời Nhi nói: Anh không đi, mà vẫn luôn ở đây. Bất cứ lúc nào em muốn gặp anh, đều có thể gặp. Mặc dù cha mẹ Thời Nhi cũng xúc động, nhưng bọn họ vẫn khuyên Châu Sinh Thần từ bỏ cuộc hôn nhân này. Họ sẽ chăm sóc tốt cho Thời Nhi, đợi Thời Nhi tỉnh dậy sẽ làm thủ tục ly hôn. Con sẽ không đi đâu, cũng sẽ không ly hôn. Bắt đầu từ khoảnh khắc chúng con ở bên nhau thì sẽ không chia tay nữa. Nếu như nó cứ thế thì sao? Nếu như cô ấy vẫn luôn như này thì con sẽ chăm sóc cô ấy suốt đời. Châu Sinh Thần đem kế hoạch của mình nói cho cha mẹ Thời Nhi. Anh ấy muốn đợi Thời Nhi ổn định thêm chút nữa thì sẽ đưa về nhà, yêu cầu bác sĩ chuyên khoa và hộ lý chăm sóc. Điều này có thể tiết kiệm thời gian đi lại, cũng sẽ có nhiều thời gian hơn để nói chuyện với Thời Nhi, để Thời Nhi tỉnh lại sớm hơn. Con tin chắc rằng cô ấy sẽ tỉnh lại. Con cũng chuẩn bị cả đời này chờ cô ấy tỉnh lại. Anh ấy có thể hiểu được mọi quyết định của cha mẹ Thời Nhi, căm ghét cũng được, mâu thuẫn cũng được, tức giận cũng không là vấn đề, nhưng anh ấy thật sự không thể rời xa Thời Nhi. Anh ấy tin rằng khi Thời Nhi tỉnh lại, điều muốn nhìn thấy nhất chính là một gia đình tốt đẹp không có gì thay đổi. Quyết tâm của Châu Sinh Thần cũng khiến cha mẹ của Thời Nhi an tâm. Mau trở về một giấc ngủ đi. Sau này chúng ta thay phiên nhau ở bên Thời Nhi. Châu Sinh Thần ngẩn cả người, sau khi định thần lại anh mỉm cười. Đây là lần đầu tiên kể từ khi Thời Nhi bị thương
Anh ấy mỉm cười, để có nhiều thời gian ở bên Thời Nghi hơn, Châu Sinh Thần từ bỏ tất cả gia sản của Châu gia, tạm thời do Mai Hành toàn quyền quyết định. Chờ tiểu nhân trưởng thành sẽ đem Châu gia giao lại cho thằng bé. Sau khi sắp xếp ổn mọi thứ, được sự đồng ý của ba mẹ Thời Nghi, Châu Sinh Thần đưa Thời Nghi đang hôn mê đến Tây An. Trong khi đang sắp xếp mọi thứ, anh ấy vô tình nhìn thấy cuốn nhật ký của Thời Nghi, trong đó ghi lại những kỷ niệm kiếp trước của cô. Châu Sinh Thần đi tới thành cổ. Ở chỗ này anh ấy có thể phảng phất cảm nhận được kiếp trước. Cuối cùng anh ấy cũng biết tại sao vợ anh lại nói kiếp trước bọn họ có duyên quen biết, cũng hiểu được câu mà Thời Nghi nói khi say rượu. Nếu như em đi trước thì anh chịu ấm ức một chút, kiếp sau em sẽ bù đắp. Bù đắp cái gì? Làm vợ anh nha, nếu kiếp sau anh thể hiện tốt, sẽ còn kiếp sau nữa. Hóa ra cô đã yêu anh sâu đậm tận 2 kiếp, nhưng anh đã sớm quên mất. Giáo sư Châu Sinh, Thời tiểu thư đã tỉnh rồi, lần này là thật đấy, anh đi xem đi, không phải nói là cô ấy tỉnh rồi sao? Đây là lần đầu tiên Châu Sinh Thần nổi giận như vậy, vợ anh đã hôn mê 68 ngày vẫn chưa tỉnh lại. Có lẽ tôi đã nhìn nhầm. Tôi xin lỗi, giáo sư Châu Sinh. Ảo giác của y tá khiến anh ấy lại rơi xuống vực thẳm của sự tuyệt vọng. Cơn mưa bên ngoài cửa sổ làm cho những cơn buồn bã thấm sâu vào trong đất, cuối cùng bầu trời cũng xua tan đi những đám mây đen. Giáo sư Châu Sinh, cô Thời Nghi, cô ấy tỉnh rồi, lần này là thật, anh đi xem đi. Bác sĩ Trương. Thời Nghi chậm rãi mở mắt ra, Châu Sinh Thần mừng đến phát khóc, cô quyết định không giấu ký ức của kiếp trước nữa. Anh là sư phụ của em là đồ đệ thứ 11 của anh. Mỗi ngày em đều đi theo sau anh để anh dạy em đọc sách, viết chữ, vẽ tranh. Em thích mỗi ngày đều được ở bên anh. Sau đó thái tử muốn cưới em, nhưng em không đồng ý. Thời Nghi nói cho Châu Sinh Thần biết cái kết của kiếp trước. Thái tử ôm hận trong lòng, ban cho anh ấy cái chết bằng hình thức róc xương moi ruột. Trong 3 giờ hành hình anh không phát ra một tiếng kêu nào, đến chết cũng không hối hận. 4 ngày sau, cô mặc hỷ phục, đứng trên lầu cao 9 trượng nhảy xuống, đi theo anh ấy. Châu Sinh Thần đồng ý với Thời Nghi kiếp này sẽ không bỏ lại cô nữa. Anh còn viết xong Thượng Lâm Phú ở tàng thư lâu rồi, cô dùng ký ức của 2 kiếp để yêu anh ấy. Giờ phút này anh ấy cũng nhớ ra toàn bộ rồi. Thời Nghi ở 3.000 năm sau đau lòng đến khóc không thành tiếng. Sau đó họ cùng nhau đến thành cổ đó. Bầu trời hôm nay và chiếc áo khoác Thời Nghi mặc đều một màu trắng như tuyết. Kiếp trước duyên phận của bọn họ chấm dứt ở chỗ này. Kiếp này cũng ở đây bọn họ sẽ viết tiếp câu chuyện tình yêu của mình. Vào ngày 11 tháng 5, nhà cũ đã được trang trí đèn đỏ. Bạn bè và người thân tụ tập cùng nhau ở trong nhà. Kiếp này Thời Nghi mặc bộ hỷ phục màu đỏ gả cho Châu Sinh Thần. Anh ấy gỡ khăn trùm đầu của Thời Nghi xuống, rồi đưa tay xoa đầu cô ấy. Sau đó hai người họ uống rượu giao bôi. Cuối cùng là đến lúc động phòng, nhưng đột nhiên bị Thời Nghi cắt ngang. Em có thai rồi. Chuyện ở kiếp trước khó lòng buông bỏ, cuối cùng kiếp này cũng được viên mãn. Cuối cùng tôi muốn nói, trên thế giới này thật sự có nhân duyên kiếp trước kiếp này. Nếu kiếp trước không thể nói lời tạm biệt thì kiếp này nhất định sẽ gặp lại.